Hello cả nhà. Bây giờ hiện tại đang vote được khoảng độ 6 giờ rồi, Vanessa quay cho quý vị xem. Thì hiện tại cái số vote là 213, 218 vote thì sẽ thông qua quý vị nha. Họ đã live trực tiếp vote từ mấy tiếng rồi mà vẫn chưa xong. Bây giờ gần xong rồi thì Vanessa sẽ lên cập nhật cho quý vị. Hiện tại trên màn hình đó là cái live trực tiếp của cái vote gói cứu trợ 1.900 tỷ tại Hạ viện quý vị nha. Hello Hương Giáng yêu dấu. Cảm ơn anh trai Lê Hùng, anh trai Winnie. Em bật tiếng lên cho cả nhà nghe chút nào. Ồ, cái màn hình. Đâu tiếng chả thấy chỗ nào. Không thấy họ nói gì. Đang có tiếng ạ. Anh có nghe thấy gì không ạ? Không, cái tiếng ở trong cái cuộc vote cơ. Ồ, 215 rồi đó cả nhà ơi. Sắp thông qua rồi đấy. Sao tiếng nó không hiện lên nhỉ? Rõ ràng tiếng cao hết cỡ rồi này. Hình như là không có tiếng sao? Sao tự dưng tiếng nó ở trong, em muốn bật cái tiếng ở trong cái cuộc vote này này mà không biết tại sao không có. Im phương pháp vậy. Trời ơi, họ ấy làm việc cả ngày cả đêm. Oh my god, bây giờ ở nơi Quốc hội làm việc là 11 giờ hơn rồi quý vị nha, 11 giờ đêm á, là hơn 11 giờ đêm rồi. Chắc là thông qua thôi, 216 rồi. Có em chưa có xem lại nhưng mà trước khi vào vote là em thấy có đó, có cho vào đó. Để em xem lại cái em mở sang cái trang này em coi lại xem nào. Có cho cái lương 15 đồng vào để em confirm lại một lần nữa nha. Có cho vào đó cả nhà yêu dấu ơi. Chờ xem cái kết quả. Ồ, chắc là xong qua rồi. 217 rồi, 218 là thông qua. Để em xem cái chỗ tóm tắt cái nội dung của cái bill này, xem lúc chiều em mở em để ở cái trang nào đây để em đọc lại cho cả nhà. Hạ viện thông qua thì lên thượng viện thì không biết là sẽ xử lý ra sao, thì chúng ta chờ lên thượng viện xem tình hình như thế nào. 217 rồi, bây giờ chỉ còn 217, còn một vote nữa thôi. Mà bên cái số vote của bên Dân Chủ còn những 4 vote nữa cơ mà. Chắc là thừa sức rồi. Không có một cái vote nào của bên Cộng Hòa họ vote cả đâu quý vị ơi. Cộng Hòa họ vote no hết. Cộng Hòa không ai đồng ý cả. Oh my god. Chưa có một người nào của bên Đảng Cộng Hòa đồng ý. Trong khi đó Đảng Cộng Hòa chỉ còn có một vote duy nhất thôi. Ôi đủ rồi. Thế coi như là Hạ viện thông qua rồi đó quý vị ơi. Nhưng không biết cái này để em nhìn lại xem nào. Ôi cái này là vote đồng ý để mang cái vote này lên trên
lên lên trên cái vote cuối cùng hay sao á, để Nguyên em xem nào. Đây là agreeing to the resolution, có nghĩa là họ cho cái 15 đồng vào á để xem là có đồng ý không thì mới đi vào vote cuối cùng thì phải. Thế thì phải chờ 1 tiếng nữa. Khéo khi phải 3 giờ sáng mới có kết quả. Cái này chưa phải là vote cuối cùng, mới chỉ là cái vote bàn đạp. Bàn đạp thôi. Đây này, nó ghi cái chữ on agreeing to the resolution nè. Thì chắc là để em chờ xem nào. Xong cái này phát nếu biết ngay là họ đưa ra vote luôn hay là như thế nào. Đúng rồi, họ đưa ra vote luôn đó quý vị ơi. Chờ một chút xíu nữa. Trời ơi, làm việc cứ như kiểu là bầu cử á. Để em nghe xem họ nói nào. Chờ em tí nha, để em vào cái trang tổng của nó để em đọc xem nào. Đây, để em vào cái trang này để xem họ giải thích như thế nào. Trời ơi, vote tấm check mà như kiểu vote bầu cử tổng thống á. Làm việc từ chiều cho đến đêm luôn. Em nghĩ là họ xong trong đêm nay đó. Tại vì bây giờ cũng đã gần đến đêm rồi, họ vẫn còn làm việc thì có khả năng họ cố để cho nó thông qua luôn trong đêm nay. Đây này, trong cái bản này họ nói này. Tại vì cái quyết định 15 đồng của lương tối thiểu ở bên nghị viện của nghị sĩ tại nghị viện ở thượng viện đó, là nó không có ảnh hưởng đến hạ viện. Hạ viện họ không nằm vào trong cái áp lực ở trong cái ảnh hưởng. Thành ra là cái ảnh hưởng đó nó chỉ xảy ra ở thượng viện thôi. Thượng viện không thể cho 15 đồng đó vào để mà vote dưới cái new rule đó. Thế nhưng mà hạ viện thì không nằm ở trong cái luật của bên nghị viện đó, nó chỉ ảnh hưởng tới thượng viện only thôi. Thành ra là bà ấy vẫn ở hạ viện, bà Pelosi bà vẫn có quyền để bà ấy để cái 15 đồng đó vào trong cái tấm check. Thì hiện tại là họ nói là hạ viện đang bỏ phiếu mà có thể thông qua mà không cần có bất kỳ phiếu nào của Đảng Cộng Hòa, vì cái số phiếu chỉ cần có 218 thôi. Trong khi đó thì riêng bên Dân Chủ họ đã có tổng cộng là quý vị nhìn đó, họ có 200 bao nhiêu? 221 phiếu tất cả, thì bây giờ hiện tại còn 3 phiếu này mà họ đã đạt được 218 rồi là họ nhường, là coi như là thông rồi. Thì họ nói cái này là cái vote tranh cãi, tranh luận để mà đồng ý trên cái phương pháp giải quyết, nhưng lại là cái nền tảng để thông qua gói cứu trợ. Thì có nghĩa là họ sẽ không có vote nữa hay sao? Để em đọc đoạn dưới này xem nào. Sẽ chỉ dùng cái agreeing này để mà tạo ra cái vote.
Chờ em để em xem đoạn dưới xem. Nếu mà họ sẽ thông báo thông qua luôn bây giờ thì là xong đó quý vị, chờ em tí nha. Chưa tìm được cái nguồn cuối cùng này. Là coi như là sẽ thông qua luôn. Em đang đọc nốt cái đoạn này xem nào. Cái dài này. Đang cố tìm để đọc. Em chào cả nhà yêu dấu nha. Đó thì bây giờ chờ một chút xíu nữa để em tìm em đọc cái văn bản ở bên trong này đã. Thời hạn này. Chờ em chút xíu. Hai 219 rồi đó quý vị. Thì 218 thì là họ đã đủ để thông qua rồi. Nhưng mà để em chờ xem nó là cái gì đây, em đọc mãi chưa thấy nó hiện ra cái trang này. On this vote, the yeas are 219, the nays are 210. The resolution is adopted. Without objection, the motion to reconsider is laid on the table. Pursuant to House Resolution 166, the House will proceed to the immediate consideration of the bill H.R. 1319. The clerk will report the title of the bill. Union Calendar Number 1, H.R. 1319, a bill to provide for reconciliation pursuant to Title II of S. Conres 5. Pursuant to House Resolution 166, an amendment printed in House Report 117.8 is adopted. The bill as amended is considered read. The bill as amended shall be debated for 1 hour, equally divided among and controlled by the chair and the ranking minority member of the Committee on the Budget or their respective designees, and the chair and the ranking member, minority member of the Committee on Ways and Means or their respective designees. The gentleman from Kentucky, Mr. Yarmouth, and the gentleman from Missouri, Mr. Smith, the gentleman from Massachusetts, Mr. Neal, and the gentleman from Texas, Mr. Brady. Each will control 15 minutes. Chưa, họ debate 15 phút nào. Gentleman from Kentucky, Mr. Yarmouth. Mr. Speaker, I ask unanimous consent that all members have 5 legislative days within which to revise and extend remarks and insert extraneous material into the record of H.R. 1319. Họ debate 15 phút quý vị ơi, trời ơi, thế thì đến bao giờ họ công bố kết quả? Bây giờ họ sẽ tranh luận đó cả nhà ơi. Ôi bó tay. Chưa, chờ 15 phút họ sẽ đưa ra những cái phát biểu như nào để xem. Trời ơi, mình ngồi mình cứ như kiểu mình đang xem cái gì á, run. We are now dealing with variants that are more contagious and highly infectious for both adults and children. At the same time, our nation faces a painful and unequal recession, one from which we cannot fully recover until the coronavirus is contained. The resources Congress provided last year have been put to good use, but they are not enough. Vaccines can stop this virus, but we don't have the resources or infrastructure to get them out fast enough. Food banks are still overwhelmed, and rental assistance is running out. Unemployment benefits for millions of Americans will start to expire in just a few days.
and more small businesses are Chả closing để their được cái doors gậy for này luôn good đấy. each day. We are in a race against time, and the American people are counting on us and the American rescue Chắc plan. là This plan is tailored and targeted. It will address the urgent needs of the American people, beating the virus, quickly and equitably distributing vaccines, safely reopening schools, delivering immediate relief to working thì họ phải có một tuần để họ làm việc rồi họ mới đi vào vote đó ạ. Nhưng mà em nghĩ là lần này nó cũng dù sao rồi họ cũng sẽ phải làm cho nó thông qua thôi. Nên là chắc là mọi người cứ yên tâm. Cái vấn đề nó sẽ được giải quyết thôi. Democrats, Republicans, and Independents support this relief package. If you don't think Congress has more work to do here, then you either don't get what American families are going through, or you don't care. I don't know how else to say it. Relief cannot wait, and we aren't going to wait. We are going to pass this legislation today, and we are going to provide the aggressive, bold action needed to finally end this pandemic and rebuild our economy. And now you, 1 minute to the Speaker of the House, Nancy Pelosi. Gentleman from California is recognized. Đấy, Thank you very much, Mr. bà già Speaker. xuất I hiện thank đấy the quý vị gentleman ơi. for yielding. I thank him for his leadership as chair of the Budget Committee. To him and all of the members of his committee and the staff worked so hard to bring us to the floor. Thank you, Mr. Leader, to Mr. Bà ấy cảm ơn. Neal and the members of the Ways and Means Committee and their staff. Thank you also for bringing your piece of this legislation to the floor. And Mr. McGovern, Chair of the Rules Committee, and his members and the staff of all of the committees. All of the chairs of the committees have worked so very hard, all of their members, all of the staff, to bring us to this very important moment. Cười cái bà Pelosi quá. As the distinguished gentleman from Kentucky acknowledged in his opening sentence, this week, on Monday, our nation marked the loss of over 500,000 Americans to the coronavirus. Chắc bà ấy phát biểu xong là thông đấy quý vị ơi. Chắc là đợi bà ấy phát biểu xong là tuyên bố thông qua gói cứu trợ. Chờ tí. Every life lost is a profound tragedy that we mourn and that breaks America's heart. And we pray for their families. Each day, this pandemic reaches into our communities, devastating families' health, financial security, and well-being. The numbers speak volumes. 18 million Americans are on unemployment. 24 million people are going hungry. 12 million, Mr. Speaker, 12 million children living in households with food insecurity, and that is a conservative number. Up to 40 million people cannot pay their rent and fear eviction. The writer George Bernard Shaw said, "It is the mark of a truly intelligent person to be moved by statistics." And indeed, we are moved emotionally and intellectually, because these statistics are not just numbers. They are the lives and livelihoods of our neighbors, family members, friends, and loved ones. We are moved to act swiftly to put an end to this pandemic and to stem the suffering felt by so many. The time for decisive action is long overdue. President Biden's American Rescue Plan is that decisive action. Tonight, Congress is taking action to crush the virus with a national vaccination program, robust testing, tracing, and treatment, more PPE, and combating health disparities affecting communities. Đúng rồi đó chị Thủy ơi, lúc nào bà ấy cũng giọng rất là đạo đức giả. Nhưng mà thôi, bà ấy sắp già 81, 82 tuổi đến nơi rồi. 27 million children will receive help through an expanded child tax credit. 15 million low-wage workers will receive earned income tax credit, and millions of more other people, in addition, will receive the direct payments. We are putting children safely back in schools with a $130 billion investment in reopening schools and making up for lost learning, and to do so safely. And we are putting people back into jobs
by supporting our most vulnerable small businesses, particularly those owned by minorities and women, and Trời ơi, bà ấy protecting the nói lâu jobs vậy. of our heroes. Healthcare workers, transit, sanitation, food workers, police and fire, our first responders, our teachers, and more. Economists overwhelmingly support this targeted action. Earlier this month, Federal Reserve Chairman Jerome Powell reported that the real unemployment rate is 10%, matching the depths of the worst point of the Great Recession. As he said, we are still very far from a strong labor market whose benefits are broadly shared. Therefore, if we do not enact this package, the results could be catastrophic, depriving workers and the economy of 4 million fewer jobs to come back, taking a year longer to return to full unemployment, and 4 years longer until real GDP recovers to a pre-pandemic status, confronting the entire cohort of young people with lower lifetime earnings, reducing the wages and job prospects of parents forced to stay at home. This legislation is transformative, lifting 12 million Americans out of poverty and generating $1.25 for every dollar spent, and a great source of pride for us all, because this legislation will cut child poverty in half. As we advance this legislation, we will continue to fight for 15, which will give 27 million Americans a raise. When I was Speaker in 2007, congressional Democrats raised the minimum wage in the first 100 hours of our new majority. It took a little longer for the Senate to get it done in spring. That was 14 years ago. An increase in the middle wage is a financial necessity for our families, a great stimulus for our economy, and a moral imperative for our country. With that view, it is therefore inevitable to all of us that the $15 minimum wage will be achieved. Even if it is inconceivable to some, it is inevitable. Bà đang nói về 15 đồng minimum wage đó quý vị. Diligently to shorten the distance between the inevitable and the inconceivable. The $7.25 minimum wage that exists now is in many instances, an exploitation of the American worker. And it is a cost to taxpayers because the minimum wage workers need food and housing assistance, and many are on Medicaid. This is corporate welfare. This is a subsidy for business to pay a low wage. We want to work to be respected. We respect the dignity of work. We will seek a solution consistent with Senate rules, and we will do so soon. The American people are demanding the bold action contained in the American Rescue Plan. Over 75% of Americans support this package and want it passed and enacted, including 60% of Republicans in the country. Families, workers, business Cả nhà em chưa nhìn thấy cái faith chưa có vào được cái like, chưa nhìn được comment của quý vị. Lát nữa em sẽ vào em. More than a year ago, more a year into this pandemic and economic crisis, Em nghe xong đã. American people need to know that their government is there for them. And as President Biden has said, help is on the way. With that, I thank again the chairs and members of the committee, the staff, and all of our members for their attention to this issue of morality to our country. And with that, I urge a strong and bipartisan vote for the American Rescue Plan so we can continue our work to save the lives and the livelihood of the American people. With that, I urge an aye vote and yield back the balance of my time. Thank you, Mr. Speaker. I reserve. Time, gentleman from Kentucky reserves. Gentleman from Missouri is recognized. Thank you, Mr. Speaker. I yield myself such time as I may consume. Gentleman's recognized. We are here today because Washington Democrats have gotten together and decided to use a global pandemic as an excuse
to check a few items off their progressive wish list. They want to reward their political allies at the expense of America's working class. If this bailout is about crushing the virus, why does less than 9% actually go towards putting shots in people's arms? If this bailout is about quickly reopening our schools, why is less than 5% of the money for schools going to be spent this year? If this bailout is about helping workers and families, why does this plan continue to incentivize governors to keep small businesses shut down? Why does 25% of all... Không cho nói rồi. Gentleman may proceed. Thank you, Mr. Chairman. Why does 25% of the spending go towards policies that will kill jobs and reduce hours worked? Simply put, this is the wrong plan at the wrong time for all the wrong reasons. It is the wrong plan because Americans living on fixed incomes, including 31 million seniors who are on fixed Social Security. They will be forced to pay more out of pocket to buy food, put clothes on their back, and to keep the lights on. Seniors will now have to decide to turn on heat or pay for the needed medication. It's the wrong time because Democrat economists and the Congressional Budget Office are warning that this spending isn't needed, and that by the middle of the year, our real GDP will have recovered and we will have our largest economic growth in 15 years. It's the wrong time because when you combine this bill with the COVID-19 money that has already been enacted, the sum is more than the GDP of every country in the world but China and the United States. And $1 trillion of already enacted spending still remains. So what's the reason for this bailout? It's all about rewarding political allies. Bailouts to blue states. Democrats even changed the funding formula to reward states that severely locked down their citizens and boarded up Main Street. Using a pandemic to push things like the $15 Washington mandate, an expansion of Obamacare, and billions on political payouts around this country. That's the real reason for this bailout. I urge my colleagues on the other side of the aisle, look beyond your agenda and think about the working class. They want their schools reopened, to be able to go back to work, vaccines to keep their families safe, and an end to this pandemic. All of that can Họ vừa vote xong rồi đó quý vị, nhưng mà đấy không phải là cái vote ở trong cái chính mà là cái vote để kết thúc cái cuộc debate trong 1 giờ đồng hồ. Và sau khi debate trong 1 giờ đồng hồ thì sẽ thông qua cái gói cứu trợ luôn. Họ ghi như vậy đó quý vị. Thì có nghĩa là sau khi họ phát biểu những cái này họ sẽ tuyên bố gói cứu trợ thông qua. Để em đọc ở trong cái bài báo này xem. I thank the gentleman for yielding. I thank him for his work as the ranking member on budget. Mr. Speaker, Ủa, anh I'm Tế. about to say something What you doing? that the American people don't want to hear. No, mister. The swamp is back. Mr. Speaker, the House is not in order. The gentleman's correct. Members, let's give everybody courtesy, please. I know it's late. Gentleman may proceed. Mr. Speaker, let me be clear, the swamp is back. Every day since January 20, Democrats have sided with their special interest allies and ignored the real needs of the American people. The result is the bill before us today, or should I say tomorrow. Congress won't actually vote on this bill till about 2 a.m. Saturday morning. Why? Because, Mr. Speaker, Democrats are so embarrassed
by all the non-COVID waste in this bill. They are jamming it through in the dead of night. Sao ông này ông vừa nói delay sao á? We ran the numbers. Thì đi The xem amount giải of mình money em that nào. actually goes to defeating the virus is less than 9%. Less than 9%. So don't call it a rescue bill. Don't call it a relief bill. If you are a friend of the speaker, you do pretty well under this bill. But for the American people, it is a loser. Let's consider Medicare. Tonight, CBO confirmed that this bill will cause 36 Ông ấy nói billion là cuts to Medicare phải vote ngay. starting this year. Đừng để đến If ngày you mai. vote for this bill, I want you to go back to your district. Look the seniors in the eye. Look at the hospitals. Those who have been working night and day, and tell them why you voted to cut their health benefits. Đúng rồi, làm cả đêm luôn. Khi nào gói cứu trợ thông qua thì This nghỉ. bill calls for states and local governments to receive $350 billion. Most states are not in financial distress. Nearly half saw an increase in their revenue last year. And some, even including my home state of California, the speakers as well, actually has a budget surplus. But none of Ông that này money McCarthy. is tied to reopening. Ông này Kevin Or McCarthy đâu quý vị ơi. institutions. Đang sẽ, Harvard and others ông này sẽ have là called chủ for tịch them của to Hạ viện receive tương lai á các quý vị. hundreds of millions of dollars. But Harvard already has a $40 billion endowment. Compare that to K through 12 education. This bill allocates only $6 billion to help reopen American schools in fiscal year 2021. More than 2/3 of the education funding would not be spent until 2023 or later. We don't touch here, Michelle. Almost every one of this bill's 592 pages includes a liberal pipe dream that predates the pandemic. Now let's check the fine print. On page 97, for those of you who've not read it, it hands out healthcare subsidies to illegal immigrants. On page 347, it fast tracks $1.5 billion to Amtrak. Now, Amtrak has $1.5 billion from the last package they haven't even spent. On page 306, it gives federal employees up to an extra $21,000 to help cope with virtual schooling. Let me read that so every American understands. If you are a federal employee, you get an extra $21,000 to cope with virtual schooling. Because a lot of federal employees are going to vote for this bill tonight. But if you are one of the millions of parents outside of Washington, outside of the swamp, who are struggling through school closures, including the 1 million mothers who had to quit their jobs to take care of their kids at home with school, and the fathers that quit, you are ignored. And on page 358, it funnels, well, earlier it funneled less, just a little over 100 million, but last night the Rules Committee was able to add more, up to 140 million for a subway tunnel near Speaker Pelosi's district. When you add it all up, the size of this payoff is jaw-dropping. 1.9 trillion in new spending. It is the single most expensive spending bill ever. But will it help people get back to work? No. Will it help students get back in the classroom immediately? No. Will it help get vaccines to those who Mà want? McCarthy ông đang phản đối đâu quý vị ơi, ông bảo cái bill này It doesn't spend a third of the entire cost of the bill 1.900 for tỷ, chỉ có another 2 years. 6.000 tỷ là hép cho mục đích. So urgent that this money won't be spent for another 2 years. It doesn't have any guardrails to protect against fraud, which has already cost taxpayers tens of billions of dollars, including especially in California. Ông McCarthy ông đang phản đối. It just throws out money without accountability, even though we are over $1 trillion unspent from the last bill. President Biden promised unity, but Democrats are delivering a one-party rule.
Mr. Speaker, based on the facts, the Democrat spending bill is too costly, too corrupt, and just too liberal for this country. To my colleagues who say this bill is bold, I say it's bloated. To those who say it's urgent, I say it's unfocused. To those who say it is popular, I say it is entirely partisan and has the wrong priorities. Ôi trời. Republicans will support whatever is needed to get Mà ông ấy America nói cũng đúng đó cả nhà. Nhưng mà thôi cứ làm nào cho nó thông qua cái gói này cho nhanh đi. After 12 Em months sợ of lắm rồi. struggling, suffering, and sacrificing, that's what Americans want. What they need and what they deserve. That's why Republicans will introduce a motion to recommit to bolster the resources of families can access to help their children cope with the emotional stress of school closures. And it won't be for parents who just work for the federal government. It'll be for all American parents. In every single district, if you watch, the anxiety, the fear for children have risen. To the 3 million children that now mark a year that they haven't been in the classroom. Our proposal would shift the $140 million from Speaker Pelosi's subway to grants that would be used for mental health services for children. It puts children first, not the swamp. Democrats have conveniently Ông phân tích cái bill đó quý vị. Ông phân tích là khoản nào mục nào á. But failing to address it is unacceptable. Families deserve answers. Tonight they will finally get it. Our colleagues, it's a very clear and concise question you have before you. If you vote for the bill, you're cutting Medicare, you're cutting your hospitals, you're cutting your health providers with your vote. If you vote against the motion to recommit what you've changed, you are picking $140 million that you just added to last night to a subway tunnel. Giờ cho 15 đồng ra ngoài thì có phải vote cho nó ngon lành không? Bà Pelosi bà ấy rất là ham cái 15 đồng tăng lương vào trong cái gói cứu trợ này đó. Thành ra mệt quá. Ông vẫn phân tích cái bill quý vị ơi. Trời ơi. Make a decision. Is the swamp back or the hardworking American taxpayers come first? It's an easy question. It's easy for me to decide, and I think it's easy for America to decide as well. I use that. Members are reminded to address their remarks to the chair. Trời ơi, còn ai phát biểu nữa, nhanh lên để con xem kết quả. Trời ơi. From Kentucky is recognized. Thank you, Mr. Speaker. It's now my honor Oh my God, lại ông nào nữa đây? to the gentleman from New York, a distinguished member of the Budget Committee, Mr. Higgins. Gentleman from New York is recognized. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Speaker, the American Rescue Plan is bold action needed to meet this defining moment. 76% of Americans are rooting for its passage. Direct payments to Chờ mẹ tí. Americans Cứ đấy. help for teachers Xem. and students to Trật tự return một both chút of xíu them thôi. to the classroom. Help for neighborhood restaurants to reopen and to recover. Help for cái local đấy ai and đã- state governments and billions for vaccine making and distribution. Wall Street and Main Street has always been a false choice. This is about the neighborhood streets and the homes where real families live and struggle every day to give their kids a fighting chance. So to give their kids a fighting chance, let the recovery begin. I yield back the balance of my time. Gentleman from New York yields back. Gentleman from Kentucky reserves. Gentleman from Missouri is recognized. Thank you, Mr. Speaker. I will remind the gentleman from New York, if this bill is enacted, his state's 3 million seniors will face a cut to Medicare of $27 billion over the next 10 years. I'd like to yield 30 seconds to the gentleman from California. Gentleman from California is recognized for 30 seconds. Fellow Americans, all of this free money is coming out of your future earnings.
Divided by U.S. households, $1.9 trillion comes to roughly $15,000 from an average family. You'll pay that back through your future taxes and inflation, and through higher prices and lower wages as businesses pass along their taxes. You won't see it all directly, but you'll feel it. It's the car you won't be able to afford someday soon, or the home you won't be able to qualify for. I yield back. Gentleman yields back. Gentleman from Missouri reserves. Gentleman from Kentucky is recognized. Mr. Speaker, I'm honored to yield 1 minute to the gentlelady from California, distinguished member of the Budget Committee, Ms. Chuk. Gentleman from California is recognized for 1 minute. I rise today in strong support of the American Rescue Plan. This bill provides security to families with $1,400 survival checks. It provides relief to the unemployed, increasing their insurance to $400 a week. It expands loans to small businesses to help them stay open. And most importantly, it improves the distribution of vaccines and PPE and expands affordable health care coverage so we can stop the terrible deaths that have occurred, saving people's lives. 1 year into this crisis, we are beginning to see the light at the end of the tunnel, thanks to the approval of vaccines. But we still have months to go before we return to normal. That means more months of anxiety for families, businesses, and healthcare providers, all already stretched to the max. And that is why today we must send urgently needed aid directly to Americans as quickly as possible. This bill is too important to delay any longer. We must pass this aid today. Gentleman from California yields. Gentleman from Kentucky reserves. Gentleman from Missouri is recognized. Thank you, Mr. Speaker. I appreciate the gentlelady from California. Would just like to point out of her 6 million seniors, this bill will cut $44 billion from Medicare over the next 10 years. 10 years. I would like to yield 30 seconds to the gentleman from Georgia. Gentleman from Georgia is recognized for 30 seconds. Thank you, Mr. Chairman. I rise today in opposition to the reconciliation package we have before us today. My colleagues and I have been saying it for weeks, but I'll say it again. This package is simply the wrong plan at the wrong time for the wrong reasons. It's the wrong plan because it will incentivize lockdowns that have harmed our workers and our children for way too long. It's the wrong time because our economy is improving and we've yet to spend $1 trillion of the previously approved funding. In fact, just this week it was reported that jobless claims dropped dramatically. Lastly, and worst of all, it's being pushed by colleagues across the aisle for the wrong reasons. Less than 9% of this $2 trillion goes to combat COVID-19. I urge my colleagues to consider these implications. Gentleman's time has expired. Gentleman from Missouri reserves. Gentleman from Kentucky is recognized. Thank you, Mr. Speaker. I now am pleased to yield 1 minute to the gentleman from Pennsylvania, member from the Budget Committee, Mr. Boyle. Gentleman from Pennsylvania is recognized for 1 minute. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Speaker, after 12 months of death and despair, the American recovery begins tonight. Mr. Speaker, this is a big and bold plan, one of the largest bills in the history of Congress. It is exactly the sort of bold plan that is needed to meet the crisis of this moment. And unlike some on the other side, the American people get it. That's why this plan is more popular than any economic package in my lifetime. A majority of Democrats, a majority of independents, and even a majority of Republicans support this plan. The time to act is now. Let us begin the great American recovery and pass this plan. I yield back. Gentleman yields back. Gentleman reserves. Gentleman from Missouri is recognized. Thank you, Mr. Speaker. I appreciate the gentleman from Pennsylvania. I will remind him that if this bill were enacted, his state's 2.7 million seniors would face a $17 billion cut in Medicare over the next 10 years. Would like to yield 1 minute to the gentle lady from Iowa. Gentleman from Iowa is recognized for 1 minute. Thank you, Mr. Speaker, and thank you to the gentleman. Mr. Speaker, Americans are crying out tonight for targeted relief, and instead this bill sends money straight to Speaker Pelosi's pet project in California, the Bay Area Rapid Transit Silicon Valley Phase 2. How insulting to the frontline workers who still have not received a COVID-19 vaccine, to the mom trying to pay rent,
while her small business is in danger? And what about the ER docs and nurses treating kids rushed in for a mental health crisis? This is Washington pork spending at its worst, the kind the Speaker puts in for herself. My amendment tonight would take away the Speaker's $140 million subway carve-out and instead redirect that money to a truly essential cause, supporting mental health programs for students. We've seen increasing rates of depression, anxiety, and other mental health challenges among our kids who've been trapped behind screens for a year now. If we adopt the motion to recommit tonight, we will instruct the Budget Committee to reconsider my amendment, which would put students over subways, and reject this $140 million Speaker set-aside in favor of getting kids the mental health help they need right now before it's too late. I ask unanimous consent to insert the text of my amendment in the record immediately prior to the vote on the motion to recommit. Họ debate trong vòng bao nhiêu phút rồi không biết sắp xong chưa? Để em xem bao nhiêu phút. Mr. Speaker, I'm now pleased to yield 1 minute to the gentlelady from Washington, a distinguished member from. Họ đưa ra những cái debate của họ thôi quý vị ơi, còn lại cái vote đã quyết định là thông qua rồi. Sau khi debate xong họ sẽ tuyên bố thông qua. Chờ em một chút nha để em xem lại cái chỗ này. Này nó không cho mình coi này. 40 million Americans struggling to stay in their homes and more than 8 million families who have Nhìn been thấy cái live chat đâu, pushed sorry cả nhà, tí nữa em coi lại sau. support survival checks to put money in the pockets of tens of millions of poor and working people so that they can withstand this devastating crisis. I rise to support child care providers and housing assistance, small business relief, unemployment assistance, and tax credits for children so families can have hope again. And I rise to support a pay raise to $15 an hour for 27 million workers across this country who so desperately need Bà này đồng ý 15 đồng đó quý vị, bà ấy ủng hộ này. Trời ơi mệt quá. Tonight I vote yes on this American Rescue Package. America know that help is on the way. Bà này vote yes trên all cái tổng cộng của cái tấm bill đó. Thank you, Mr. Speaker. I yield back. Chairwoman yields back. Gentleman from Kentucky reserves. Gentleman from Missouri is recognized. Trời ơi, làm việc cái kiểu này chắc đến sáng. Còn để em xem mấy giờ kết thúc. Gentleman from Wisconsin. Gentleman from Wisconsin is recognized for 30 seconds. Thank you. Three things. If you look at the monetary supply in the last year, M1 is up 67% and M2 is up 25% before you print another $1.9 trillion in this bill. You are inviting inflation big time. Secondly, I've got one local official who asked me for $1 million. He's getting 21 million. Another one's asking me for 800,000. He's getting 20 million. Ask your local people if they need all this money. And third, I would when you take it to the Senate because there's no way you can spend this all this money. I put some of this in infrastructure just as a tip. Time has expired. Members are reminded to address the chair instead of other members. A gentleman from Missouri reserves. A gentleman from Kentucky is recognized. Mr. Speaker, I'm now pleased to yield 1 minute to the gentleman from Nevada, a distinguished member of the Budget Committee, Mr. Horsford. Mấy cái ông bà này Gentleman is bó tay. recognized. Thank you, Mr. Chairman, and to the Speaker, I rise in support of the working families who are counting on Congress to pass this American Rescue Ông này ở Plan. Nevada. America is strong. American families are resilient. And American families are counting on this body to do its job. As the Morning Consult and the Political Release polling showing that the American Rescue Plan earns the support from 76% of Americans, including 60% of Republicans. But for months, my Republican colleagues have waged a campaign of misinformation against the new coronavirus relief package. But the American people know the toll that this pandemic has taken, and they are united around the need for this bill to pass. This bill will invest millions in public health to make sure every community gets the COVID-19 vaccine. It will deliver $1,400 stimulus checks to most Americans, following up on the $600 payment we made last December. It will extend the employee retention tax credit to keep workers on payroll and create new jobs. And it will provide critical assistance to frontline workers, struggling families, and the communities that have been hardest hit by this pandemic. I'm proud to cast my vote and to listen to my constituents
And ranking member, please do not talk about the seniors in my district. I know them well. And Đánh nhau rồi, đánh nhau đi. Gentlemen, Trời ơi, em chả thấy chính phủ nào như cái chính phủ Mỹ bây giờ. Như cái chợ luôn. Reserves, gentleman from Missouri is recognized. Thank you, Mr. Chairman. Happy to yield 2 minutes to the gentleman from Louisiana. The gentleman from Louisiana is recognized for 2 minutes. thank you, Mr. Speaker. I want to thank my friend from Missouri, the lead Republican on the Budget Committee, for yielding. Mr. Speaker, I rise in strong opposition to this bill because we should be here tonight, Mr. Speaker, focused on real priorities of the American people. And that should be number one, reopening our schools now. Mr. Speaker, we should be focused on helping our small businesses who are dying on the vine. Mr. Speaker, we should be focused on helping put more vaccination shots in the arms of Americans. Unfortunately, that's not what this bill does. We've seen you talking about over $1 trillion that's still available from previous bipartisan bills. That's out there. There is tens of billions of dollars to reopen schools that's available today that's not being used. We had amendments to say any new money in this bill for schools is tied to reopening schools. Do you know that every Democrat voted against that amendment? Ông này. In fact, if you look at some of the spending in this bill, that has nothing to do with COVID. $350 billion. Nothing to do with COVID in this bill. Ông ấy nói thế đâu quý vị. Không có cái gì liên quan đến COVID cả, có vài % thôi. In fact, California is going to be getting a subway for the Bay Area. $112 million. Mr. Speaker, I say we defund BART and give that money to those students right now who are being held back from going to school, who have mental health issues. That's what Ms. Hinson's amendment will do. The motion to recommit actually focuses Ông nói ở trong tranh án nói là phải dùng số tiền đó reopen school cho học sinh đó quý vị. Can't even be spent till 2022. Our kids can't wait. We ought to be focused on helping families, on helping businesses, on reopening schools and more vaccines. If this bill did those things, they wouldn't be bringing it up at midnight on a Friday night. This bill ought to be in full public view. People, you don't pass this bill to find out what's in it. We need to defeat this bill and help families. I yield back the balance of my time. Ông bảo bill chỉ giúp cho những gia đình thôi này, cho trường học thôi này, cho small business, cho những cái business đang gặp khó khăn này, chứ không phải để giúp những khoản khác. Đó, ông ấy nói gay gắt luôn đó quý vị. Oh my god, như sắp sửa đánh nhau. Thank you very much, Mr. Speaker. I rise in strong support of the American Rescue Plan. I thank Chairman Yarmouth, our Speaker, our committee chairs for addressing this emergency urgently. People across America are struggling. Yes, this package is big, but the scale of the challenges that families face is enormous. They need our help, and half measures just won't cut it. We cannot wait. This bill extends expiring unemployment benefits, provides $1,400 payments, and permanently expands the child tax credit to $3,000 per child and raises the minimum wage, way long overdue. And yes, it provides state and local funding to protect the jobs of essential workers who, in spite of the risks that they face, they provide essential services to keep this country running. This bill also fights the virus with funding for testing and vaccinations for communities of color that have been hit the hardest from COVID. Finally, this bill funds our global pandemic response. COVID doesn't respect borders. A global pandemic requires a global response. I thank Chairman Meeks of the House Foreign Affairs Committee for working with me to ensure that America will play its role. Bà này ăn mặc nhìn ghê quá. Xấu mặt Cali quá. Thấy cái này. Thế đó. Gentleman from Kentucky reserves. The gentleman from Missouri is recognized. Thank you, Mr. Speaker. I yield 2 minutes to the gentleman from North Carolina. Gentleman from North Carolina is recognized for 2 minutes. Well, I want to thank my friend from Missouri, the good ranking member of the Budget Committee. We have politicians who are talking down our economy specifically to pass the spending package. To be clear, we know many Americans are still suffering. Republicans want to provide targeted relief to those in need, temporary targeted relief related to COVID. In fact, for a year now, we've been working to support families impacted by COVID, and
We've done so in an overwhelming and bipartisan way. But now the Democrats have power, and they're not interested in bipartisanship, no matter what the campaign pledges were, or even basic facts. The fact is that the CBO projects the unemployment rate, which is lower right now than it was in the first 5.5 years of President Obama's presidency. That unemployment rate will continue to fall even without congressional action and reach its pre-pandemic size by next year. Additionally, personal income increased at the end of last year, and the report out of the Bureau of Labor Statistics today says personal saving rates are now over 20%, a level not seen in 4 decades. But these are facts that don't back up the Democrats' preferred narrative that the economy is horrible. Democrats are distorting the truth. The post-bill package that dedicates only 9% of the $1.9 trillion price tag of this bill to thôi những ông này phản đối thì cho ngừng đi phản. Let's reject this package. Let's get American people back in work. Let's get schools open. Let's get parents back at work. Let's get women back in the workforce. And we can do that with bipartisan solutions, not a big government spending package. So let's reject this. Let's start over and get to good terms so we can actually fix the problems for the American people, get them working again, get schools open, and beat the virus. I yield back. Gentleman yields back. Gentleman from Kentucky is recognized. Mr. Speaker, it gives me great pleasure to yield 1 minute to the gentleman from California, another distinguished member of the Budget Committee, Mr. Peters. Trời ơi, họ họp những 15 tiếng rồi cơ á. Họ live hơn 15 tiếng đồng hồ rồi quý vị ơi. Oh my God. Has been hit hard by this pandemic. The virus has claimed the lives of over 3,200 San Diegans. 9 out of 10 small businesses in the region report suffering in the face of COVID-related closures. I'm voting to send this bill to the Senate because this plan Những ông bà này chả biết ăn gì khỏe thật. And help people get back to work and the economy back on track. And the bill allows states and localities to provide financial relief for our nation's ports like the Port of San Diego, which expects a loss this year of over $98 million. Still, I remain concerned about the targeting and accountability around some of the funding, so I'm urging the Senate to make some common sense improvements. Extend the duration of unemployment payments, ideally with automatic triggers. Adjust the amount and timing of state aid based on a real revenue shortfall resulting from COVID, and expand funding for industries bearing the brunt of this crisis, like small restaurants, public attractions, and live entertainment. I'm voting yes because this is a good start. We have to keep it on track, but there's more work to do. I yield back. Gentleman from California yields back. Gentleman from Kentucky reserves. The gentleman from Missouri is recognized. Thank you, Mr. Speaker. I yield 2 minutes to the gentleman from Kentucky. Gentleman from Kentucky is recognized for 2 minutes. Thank you. This bill isn't about COVID. It is about providing relief to struggling Americans. This massive $1.9 trillion spending bill is about checking boxes with Democrat donors, political allies, and left-wing special interest groups. This bill pushes out $350 billion to bail out poorly managed, lockdown, blue states, even though tens of billions of taxpayer dollars already provided to them remain unspent. It pushes this money out without guardrails, without strings attached, without certifications of need or accounting requirements. They are irresponsibly and recklessly spending hard-earned American taxpayer dollars. The Republicans on my committee offered common sense amendments to make these dollars less vulnerable to waste, fraud, and abuse. Amendments that targeted actual COVID-19 relief, that were tied to important policies like reopening schools, businesses, and communities. These amendments protected against bailing out underfunded public employee pension plans. They made sure funds were shared equitably with small and rural localities. These amendments prioritize the American people. My Democrat counterparts on the Oversight Committee refused to adopt a single one of these amendments. They refuse to engage in any meaningful debate. Why? Because they don't want the American people to see where this money is going. Because sadly, it isn't going to help them. I yield back. Gentleman yields back. Gentleman from Kentucky reserves. Gentleman Missouri reserves, and then gentleman from Kentucky is recognized.
Thank you, Mr. Speaker. I'm pleased now to yield 1 minute to the gentleman from New Jersey, another distinguished member of the Budget Committee, Mr. Sears. Gentleman from New Jersey is recognized. Thank you, Chairman. Thank you, Mr. Speaker. I rise to speak in support of this much-needed relief package. The American Rescue Plan will help millions of people who are struggling in every community in our nation as a result of the pandemic. It sends direct aid to those who need it most, boosts vaccination efforts, provides lifelines for small businesses, helps kids get back to school safely, and much more. As many of my colleagues have mentioned, the American people, Democrats and Republicans alike, support this critical aid. I hope that my colleagues will join me in passing this important bill and sending relief to those who need it. And I yield back. Gentleman yields back. Gentleman from Kentucky reserves. Gentleman from Missouri is recognized. Mr. Speaker, I reserve. Gentleman reserves. Gentleman from Kentucky is recognized. Thank you, Mr. Speaker. I yield myself such time as I may consume. Gentleman is It's recognized. fascinating to stand here at almost 10 minutes after 12 and debate this bill and have our Republican colleagues say there's been no debate on this bill. In fact, there has been more than 100 hours of debate on this bill in committee. There have been hundreds of amendments proposed, most by Republicans. The reason we're here so late tonight is because Republicans proposed hundreds of those amendments today in the Rules Committee, amendments that had already been debated and discussed in the various committees. This bill has had extensive discussion. And unfortunately, part of this discussion has been a misrepresentation of much of what it does. We hear constantly this figure, $1 trillion is out there that has not been spent. We've tried to track that $1 trillion down. We can't find it anywhere. What we do know is that all of the money that has been allocated and deployed by prior measures, relief measures, is in the pipeline, has been allocated, has been assigned, has been obligated. There's no money wasted in this. Trời ơi, sao sẽ nhảy bông tắt điện tối om đi vậy? Oh my god. Em không biết 1 giờ đồng hồ, không biết bây giờ được bao nhiêu rồi. Trời ơi, ông ấy tắt điện đi, ông bật xừ cả tiếng nhỏ xíu xuống nữa nè. Ôi, vắng chủ nhà gà mọc đôi tôm. Vừa đi được có 1 phút mà tắt hết điện đi, xong rồi bật tiếng bé tí lại. A family of 4, for instance, will get $5,600 plus the tax credits. That's in everybody. Em mở chat lên em chào hỏi cả nhà, xong chắc là em xin xuống đây. Có 1 giờ thôi là xong, nhưng mà chắc là em không like được rồi, không thấy có ai like trực tiếp để thông báo kết quả cho quý vị. Đúng rồi, thôi em chồng tổng chào cả nhà vậy. Giờ đọc tên từng quý vị một lâu lắm. The country that we occupy and understand the pain and the suffering that the American people have been going through, and that for whom Chị Tuyết Phạm yêu dấu nè, anh Minh Hồ. With that, I reserve the balance of my time. Reserves. Gentleman from Missouri is recognized. Thank you, Mr. Speaker. A recent letter from the Congressional Budget Office shows if this bailout plan is enacted, the Medicare benefits for seniors will be cut by $36 billion. Starting in fiscal year 2022 and every year for the next 10 years. I ask unanimous consent to submit this letter, which confirms the American Rescue Plan Act of 2020 will cause billions of dollars to cuts to Medicare into the record. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, House Republicans have filed hundreds of amendments, and all but two were voted down. This is clearly a partisan plan that clearly is the wrong plan at the wrong time for all the wrong reasons. If you take out the direct checks to Americans, almost half of all the money that is in this bill will not be spent until fiscal year 22 or later. Almost half. This is not imminent. It's the wrong plan at the wrong time, and we know for all the wrong reasons. Yield back. Was expired.
Gentleman from Kentucky is recognized. Mr. Speaker, yield my time 6 times I may consume. You know, one of the things that we constantly have to remember is where we've been over the last year and the depths to which this economy has fallen, the pain and suffering that the American people have experienced. 500,000 of our fellow citizens have perished by the coronavirus. That's why the polling on this bill is so overwhelming. 76% of the American people this week, 60% of Republicans. That's why 150 or more top CEOs from the country have said this is the right thing to do at this time. This is why the chairman of the Fed has said we need to make this kind of investment in the country. That's why several regional presidents of the Fed have said that. That's why nonprofits have said this all over the country. That's why the U.S. Conference of Mayors has said this is the right bill for the time. We have met the moment with this legislation. We have met the moment of need of this country, and we are proud of the product that we've produced, and we will make sure that the American people get through this pandemic, this economic crisis, this healthcare crisis, this personal crisis, and restore their standard of living and the economy of this country once we get to the other side. I reserve the balance of my time. And that's expired. Xong chứ không biết nữa. Cả nhà để em xem nào. Ôi trời ơi, sorry cả nhà. Ôi em tối giờ em bận quá. Mà sao em cố lên để xem kết quả ra làm sao mà họ vẫn còn debate. Xem mà. Anh Quốc Võ này. Anh vào cái... nó chỉ có một cái trang duy nhất họ có cái like thôi nha. AS. Ở cái trang AS, anh gõ trang AS là có chữ A và chữ S gì á. Vừa vote xong rồi đó, họ sẽ dựa vào cái kết quả vote đó để thông qua thôi. Nên là chúng ta bây giờ chờ họ debate xong là họ sẽ thông qua. Em chưa có mở ra để đọc được nè. Nó đang live trực tiếp cũng không đọc được á. Họ không hiện cái chữ gì lên đâu. Bây giờ tại vì còn debate mà. An Diễm này. Đúng rồi, quan trọng ở Thượng viện đó. Nhưng mà nghe chừng là họ cũng có những cái phương pháp xử lý thôi. Thành ra là chúng ta cứ từ từ tuần sau sẽ biết được kết quả Thượng viện. Anh chị Hải Võ, bà nội chưa có lúc nào lên đây. And we have seen the care of neighbors indeed helping neighbors. And today, Congress acts in the same spirit of care for our fellow Americans by delivering on the relief our constituents, always with humility. Vâng, chắc là em nghĩ là cũng sắp thôi. This is about lives that are at stake. Anh Hải Võ nói gì chả hiểu gì cả luôn. By passing this bill. We will get shots into arms faster, we will help families stay housed and indeed put food on their tables. But most importantly, this package will help families avoid impossible. Quý vị vào trang AS, nó sẽ có cái trực tiếp like ở đấy, không có cái trang nào hỏi like đâu quý vị ơi, có duy nhất cái trang này like thôi, là em like đó. Thì quý vị vào cái trang đó thì quý vị có thể theo dõi được luôn, đêm nay luôn. Full of proven policies, it will fight both for public health and simultaneously the economic crisis, and we will not get back to economic recovery until we defeat this virus.
We are balancing immediate Ôi relief chờ họ and debate xong sustained trong vòng support 1 to tiếng keep cơ mà, Americans xem mà từ lúc afloat đến giờ là bao nhiêu and phút ready rồi. to bounce back Từ lúc vote stronger xong than cho ever. đến bây giờ We will make good on mới our được có promise of an additional hơn nửa tiếng. $2,000 from the 1,400 Còn gần that nửa we tiếng nữa promised. mới xong cơ, We will trời ơi. enhance and expand the refundable Chắc em tax không credits chờ for được. low and middle income workers and their families. Combined, these benefits will provide an average income boost of 33% for the poorest 20% of American households. This will be life-changing, and it will lift millions of children in this nation out of poverty. For families, this bill offers a massive savings in child care expenses, which have been a major barrier to returning to the workforce, particularly for women. For millions of jobless Americans, we are ensuring that they can afford life's necessities until this economy rebounds by extending pandemic-related unemployment benefits and increasing health benefit. Access to affordable, comprehensive health care is critical, so we have included provisions to contain costs, particularly for unemployed workers. We will include help for nursing homes to crush the virus. We shore up the multi-employer pension plans, and you should know I'm really proud of that as well. 30 Republicans in this House have voted for this legislation on 2 different occasions. Those plans were jeopardized by COVID, and we intend to correct it. Delaying is not an option. This is an opportunity to take bold action that will keep struggling Americans afloat and give them the peace of mind that better days are still to come. For those who ask, is this too much? The answer is no. Economists left, right, and center have agreed with what we are about to do. They know that it's too little is not enough as we fight the pandemic. We will continue to fight the virus like the grave enemy that it is and give people a fighting chance to make it through the pandemic. And we must Đúng give rồi them a anh chance Cường for ơi, trang opportunity AS, and chị Mai yêu protect dấu chưa ngủ à chị yêu? And that's what we intend to do with this legislation. I remind my colleagues that this is not the time for partisan rancor. And I must say that the debate in the Ways and Means Tại Committee cũng hóng nữa cơ thành ra. We must go big. We must be bold. Thích nghe mấy cái ông này nói nữa. Because the American people this evening are counting on us. I support this plan and I urge the rest of our colleagues to support it as well, and I reserve the balance of my time. Gentleman reserves. Gentleman from Texas is recognized. Thank you, Mr. Speaker. I yield myself such time as I may consume. Gentleman is recognized. Mr. Speaker, America is hurting, but regrettably, this so-called COVID stimulus is neither. Less than a dime of every dollar goes to COVID vaccines and defeating the virus. Less than a dime. It does next to nothing to help save struggling Main Street businesses survive or to get America's jobless back to work. And in fact, the Independent Congressional Budget Office reports the bill's controversial job-killing mandates will kill as many 2 million jobs. Maybe that's why the White House refuses to tell the American people just how many jobs it will create. We need truth in advertising. This is a payoff to political friends. We did better when we worked together. Through December, over 5 COVID aid bills, Republicans and Democrats, we worked tirelessly to deliver over $3.5 trillion, the largest amount of relief in American history. A whopping $1 trillion remains unspent today by states, local governments, and schools. Economists, including President Obama's own economic advisor, Larry Summers, worry this will actually make things worse. The Washington Post called this sausage making that strays from the most urgent COVID-related needs. The Wall Street Journal said this is a non-COVID spending blowout. Even Democratic colleagues like New York's Adriana Espaillat admitted this bill will have embarrassing provisions. House Democrats rejected every common sense Republican improvement. Help millions of unemployed but make sure no one gets paid more to stay at home than go to work? Rejected. Send child poverty funding equally to all poor children in America rather than a chosen few in Democrat states? Rejected. In fact, Democrats said that miserly states didn't deserve this funding. Miserly states like West Virginia. I hope you heard that, Senator Manchin.
Require that crucial school funding goes to schools that are open, rejected. Protecting frontline healthcare workers from frivolous lawsuits, rejected. Stop rampant unemployment fraud simply by verifying the identity and wages of those applying, rejected. Giving a second stimulus check to the millions of Joe jobless, the victims of President Biden's war on energy and his minimum wage mandate, rejected. How about helping parents? Cả nhà chờ em nha, em gửi cho quý vị cái đường link này. Schooling, and especially therapies for special needs kids, rejected. What about aiding families by making permanent the 2017 tax reforms doubled child tax credit? Nope. Make sure precious healthcare dollars aren't used for abortion or diverted to undocumented. Đó, đấy là cái like đó quý vị ơi, quý vị vào coi nha, ai mà quý vị vào coi được cứ coi. Requiring governors report accurate data on their nursing home deaths, but Democrats unanimously chose to protect New York Governor Cuomo's deadly policies. Quý vị phải kéo xuống dưới nha, xong rồi nó có cái chữ like á, màu đỏ đỏ đó, chứ nó không có cái like ngay trong cái đường link này đâu. Speaker Pelosi's favorite pet project and other wasteful spending could go to more vaccine distribution for needy Americans, but no, rejected. President Biden promised unity. Now he threatens to punish Republicans who oppose this massive payoff to the Democrats' political friends. But President Biden and the Democrats are not punishing us by rejecting bipartisanship. They're punishing the American people. If you don't know how many jobs will this create, then don't repeat the failed Obama-Biden stimulus that led to the worst economic recovery in our lifetime. Stop this political payoff. Let's find common ground as we have before on what's truly urgent. Crushing the virus, rebuilding this economy, saving Main Street businesses, and getting Americans back to work. With that, Mr. Speaker, I reserve the balance of my time. Gentleman from Texas reserves. Gentleman from Massachusetts is recognized. Mr. Speaker, I have a unanimous consent request. Gentleman is recognized. Thank you. So I ask unanimous consent to include in the record a letter from the staff of the Joint Committee on Taxation providing a technical explanation of Section 9674 of the American Rescue Plan Act of 2021. I have requested that the Joint Committee post a letter on their website as well. And let me also note on this proud day, it happens to be the 95th anniversary of the creation of the Joint Committee on Taxation. And throughout its history, it has provided the Committee on Ways and Means with invaluable advice, and I suspect that's something we can all agree on. And with that, let me yield to the gentleman from California, Mr. Thompson, 1 minute. Gentleman from California is recognized. Thank the chairman for yielding. Mr. Speaker, I rise in strong support of this legislation. The American people are hurting. 500,000 people are dead. Tens of millions have gotten sick. Millions have lost their jobs. Businesses have shut down. Many closed forever, and kids can't go to school. Families are without food and behind on their rent. This bill provides direct payments to Americans and helps small businesses and restaurants. It provides crucial funding for state and local governments, funding for vaccines, child care, and critical funds to get our kids back safely to school. I urge everyone to vote for this bill. The American people are counting on us. Ôi, đến vote mà cũng còn phải từng người một giơ tay lên vote thế này, chết vật. Gentleman from Massachusetts reserves. Gentleman from Texas is recognized. Thank you, Mr. Speaker. I'm proud to yield 1 minute to the gentleman from Nebraska, Mr. Smith. Gentleman from Nebraska is recognized for 1 minute. Thank you, Mr. Speaker. I rise to oppose this massive legislation. We are here supposedly for COVID relief, but the vast majority, as you've already heard, has nothing to do with defeating this disease. Real COVID relief would prioritize vaccine distribution, reopening small businesses, and getting our children back in classrooms. This bill does not do that. This bill is a litany of long-standing proposals which are detrimental to our small businesses and will actually hurt our efforts to reconnect the unemployed. The expansion of the child tax credit and EITC was first introduced long before the pandemic.
and will Xuống vào coi disincentivize like của mọi returning người to work. cổ vũ. Likewise, the proposed bailout for mismanaged multi-employer pensions predates COVID-19. And now we have learned that bringing this bill to the floor Sắp kỳ nhà mình không có ai like. because Democrats were adding a new cash Không ai ngóng gói cứu trợ sao, chả thấy ai like cả. Có một mình em like à. Nhưng mà ở bên Mỹ nhiều người like á, người Mỹ á, CFA ở bên Mỹ em thấy anh ấy like, thành ra em mới lên em like chứ. Chứ mình cũng đâu có để ý đâu. Thấy ông ấy like thế là cũng lò mò đi vào coi để like. Gentleman yields back. Gentleman from Texas reserves. Gentleman from Massachusetts is recognized. Thank you, Mr. Speaker. Let me Brian, cảm ơn Brian Phạm ạ. Hạ viện chắc là thông qua thôi, chờ họ debate xong rồi họ sẽ đưa ra quyết định, họ sẽ đưa ra thông báo thôi. Chắc không có ai mong ngóng gói cứu trợ, đúng rồi, chả ai mong cả hay sao ấy. Em thấy chả có ai like, ở bên Việt Nam mình không có ai like hết à? Chỉ có bên Mỹ họ like thì em thấy em mới lên nè. Người Việt mình chán rồi, nản rồi. Thiết gói cứu trợ đâu. The good news is the American Rescue Plan contains $25 billion to fund my restaurants bill. Without the direct relief they need, those restaurants won't survive. This is why it has broad bipartisan support from Republican mayors, governors, local officials, and business leaders. I strongly urge the passage of the American Recovery Plan and the $25 billion lifeline to our independent restaurants, so important to our communities. Thank you, and I yield back. Đúng rồi, Celine nói đúng, chán rồi. Thank you, Mr. Speaker. I'm proud to yield 1 minute. Có cái gói cứu trợ mà làm cày đêm cày ngày, họ like hơn 16 tiếng đồng hồ rồi đó quý vị ơi. Thank you, Mr. Speaker. I raise bison. I know bull when I see it, and I know manure when I see it. Less than 10% of this so-called stimulus package actually focuses on the pandemic. In this bill, House Democrats said no to my proposal to target aid to states with high child poverty rates to lift our children up. Trời ơi, cụ này chắc cũng phải 90 tuổi, 80 mấy tuổi, nhìn già lắm. Da nhăn nheo. Chị còn chưa có tắm rửa gì nè, còn lâu, chắc là 11 rưỡi chị mới tắm, bây giờ mới có 9 giờ rưỡi nè. Đi rửa bát á, rửa chén, chưa rửa chén nè. Hy vọng đó anh chị. Trời, cô Hà còn chưa đi ngủ. Nhưng cô cũng không thấy Tâm Mì Mai Vũ cũng không luôn. Đúng rồi cô Hà ơi, con đang bảo là sao chả ai like gì cả thế này. Có một mình con like nè. Chắc hôm nay thứ 6 mọi người đi ngủ sớm sao. Chờ lâu quá chán rồi. Anh Tuấn 1968. Chờ đúng rồi đó anh, chờ lâu quá chán. Tại cái mấy ông ở bên Mỹ ông ấy like á, ông cũng đang ngồi like, thành ra em cố like theo. Chứ không có ai like chắc là em không biết để like đâu. Ôi anh trai em thì em đang like. Ôi anh trai chưa ngủ. Even President Biden supported them as a senator. But now House Democrats have abandoned nearly a century of bipartisan consensus. I offered an amendment in the Ways and Means Committee to include high Ôi trời, vừa rồi anh Cường hỏi em mà em gửi nhầm Facebook cho người khác rồi. Không phải anh Cường. Em vừa gửi Facebook cho ai không biết nữa. Cứ tưởng đấy là Facebook của anh. Facebook. This is a moment that calls for healing, not destruction. For saving lives, not ending them. For bringing Americans together. Và đang đọc thơ. It's sad to see partisanship take priority over the most vulnerable among us, the unborn. Bà này em nhìn em buồn cười quá. Join me in protecting innocent life by opposing this bill, and I yield back.
Gentleman yields back. Gentleman from Texas reserves. Gentleman from Massachusetts is recognized. Thank you, Mr. Speaker. Let me yield 1.5 minutes to the gentleman. Họ vote đủ vote rồi quý vị, bây giờ họ debate xong này, rồi họ sẽ tuyên bố thông qua gói cứu trợ. Họ vote vừa rồi, thừa số vote rồi đó, 219 sao đó. Vừa nãy quý vị nhớ bao nhiêu không? Không biết còn ai xem lúc đầu không? Em còn quên mất cả bao nhiêu vote luôn. 219 hay sao đúng không? Không có một đảng Cộng Hòa nào vote. Em quên không nhìn nè. Ôi chị Thúy Nguyễn Victoria vẫn chưa ngủ và ủng hộ em này. Cảm ơn chị yêu dấu nè. Anh Tùng Phạm 219 và 210. Đúng rồi. Em coi mà em còn không nhớ bao nhiêu luôn á. Thì thông qua, nhưng họ không có tuyên bố thông qua. Họ phải chờ debate xong rồi họ mới thông báo tuyên bố là thông qua. Debate 1 giờ đồng hồ sau khi vote. Thì từ lúc vote xong cho đến giờ chắc là chưa được 1 giờ đâu quý vị. Họ sẽ phải debate trong vòng 1 giờ đồng hồ cơ. Nancy Pelosi and Chuck Schumer, and especially for the people of Georgia. I will vote for this bill. I will vote yes, yes. I will vote to rescue and save America. Đấy, ông này rất oách nha, ác chiến chưa? Vote yes to save American. Save America. Anh chị Phương Nguyễn. Anh chị Thành Ngô, em ở Cali ạ. Anh chị Sang Phạm, đúng rồi, bấm like ủng hộ cho em. Cảm ơn cả nhà yêu dấu. Anh Quang Trần, cảm ơn ạ. Trời ơi, ở bên Mỹ cũng còn 2 ông ngồi giống em. 2 ông CPA ở bên Mỹ đó. Ông cũng đang like giống hệt em luôn nè. Còn lại không có ai like luôn. and businesses. 219. Đúng rồi, 219. Em nhớ không nhầm là 219 này. 218 là thông qua. Không có một đảng Cộng Hòa nào vote nha quý vị nha. Không một người nào bên đảng Cộng Hòa đồng ý cả. Tại Hạ viện đó. Despite the wish list of political giveaways and excessive spending in this bill, the majority somehow managed to forget rural America. Mr. Speaker, I oppose this bill. I believe that we can do better than this. In fact, we must do better than this. Trời ơi. Gentleman yields back. Gentleman from Texas reserves. Gentleman from Massachusetts is recognized. I reserve. Gentleman reserves. Gentleman from Texas is recognized. Mr. Speaker, I'm proud to yield 1 minute to the gentleman from Kentucky. Thôi, 1 minute, chờ ông này, 1 minute chắc là sắp xong rồi đấy. Mr. Speaker, my friends on the other side of the aisle should be embarrassed. This massive $1.9 trillion spending spree is nothing more than a fiscally irresponsible liberal wish list. Less than 10% of this bill actually responds to the pandemic in the form of vaccine distribution and other public health needs. The vast majority of spending goes to misplaced priorities such as bailing out mismanaged state and local governments for pre-COVID liabilities, paying people to not work, expanding Obamacare, providing stimulus checks to illegal immigrants, and allowing taxpayer funds to pay for abortions. It's true that the legislation appropriates $130 billion on top of $110 billion already provided to schools. But it does so without any stipulation that schools actually reopen. This is despite overwhelming evidence that it's safe for our children to go back to in-person learning. And 95% Ôi chị ở of the Connecticut đó hả chị Phương Nguyễn? will not be spent Cứ đây. 2022, which means this bill does almost Cảm ơn chị Victoria cho em like. Đúng rồi đó, thời gian dài quá đó cho anh Cường tệ. Cứ đây. I am voting no for my children. I am voting no to protect taxpayers, and I encourage all of my colleagues. Gentleman's time has expired. Ông này bị cấm rồi. Không cho nói.
Cố give nói. 1.5 minutes to the gentlewoman from California, Congresswoman Sanchez, a member of the Ways and Means Committee. Gentlewoman is recognized for a minute and a half. Thank you, Mr. Speaker, and I want to thank Chairman Neal for his leadership in crafting such a Ôi dồi ôi, lần đầu trong lịch sử nước Mỹ vote cái gói cứu year trợ since mà our lives were turned upside sợ down. quá. In that time, we have lost loved ones, friends, and neighbors, and millions more families are out of options. We cannot afford to leave anyone behind. That's why this plan extends critical lifelines so that families can meet their basic needs, putting food on the table, paying their rent, while we finally get this pandemic under control. Cảm ơn chị Yến Nguyễn yêu dấu, chị Loan Dương, Vanessa MMV, cảm ơn em. Colleagues on the other side of the aisle live in. But families are hurting in Ôi this chị Loan country. Dương, and like this cho em, cảm ơn bill chị will yêu. help them. You cannot stand up here and say you support the working class and families when you plan on voting no to helping them. I am proud that this package includes many good things that help deliver on behalf of families that are in need. But I'm especially proud that this package includes a bill that I introduced with Congresswoman McBath of Georgia, which will provide those on unemployment benefits with a guaranteed subsidy for health care so they don't lose their coverage in the middle of the worst pandemic that our country has seen in 100 years. I'm also pleased that this package includes an expansion and an improvement of the Child and Dependent Care Tax Credit that I have long championed. These robust resources will help us meet the moment. This rescue plan will keep families and children from falling into poverty. This is not the time for small thinking. I urge my colleagues. Chairwoman's recognized for an additional 30 seconds. Thank you, Mr. Chairman. This is not the time for small thinking. Sadly, my Republican colleagues don't get that. They oppose this bill despite the fact that it's wildly popular, even among Republicans. And their opposition, I think, is simply because it is a Democratic bill. I urge my colleagues to vote yes for the American Rescue Plan so that all families can see better days ahead. And I yield back the balance of my time. Gentlewoman yields back. Gentleman from Massachusetts reserves. Gentleman from Texas is recognized. Yes, Mr. Speaker, I'm proud to yield 1 minute. The gentleman from Pennsylvania, Mr. Perry. Gentleman from Pennsylvania is recognized for 1 minute. Wow, trời ơi, lại 1 minute. Friends from Texas. We all want to help. This is the American Rescue. Như vậy là ở Thượng viện họ đã đồng ý thông qua cái gói cứu trợ này với cái no minimum wage quý vị nha. Giờ Hạ viện vote thông qua là có minimum wage, sau đó mang lên Thượng viện vote xong, coi như Thượng viện đã xong rồi, chỉ mang lên Thượng viện để Thượng viện lấy cái số vote thôi. Sau đó lại đẩy lại cho Hạ viện để vote trên cái sửa đổi của Thượng viện. Đó, cái lịch vote là bây giờ là như vậy này. Thượng viện bây giờ coi như là đã vote xong rồi đó, coi như là chưa đưa ra nhưng mà họ đã thông báo của buổi tối ngày hôm qua đó là họ đồng ý trên no minimum wage rồi. Vấn đề lại là ở Hạ viện, không phải ở Thượng viện nữa. Mr. Speaker, this doesn't help the American people. This is a grift. They are abusing people that are sick and have died and are hurting. This is abuse. I vote no. I yield back. Ông này, ôi trời ơi, lên như đánh nhau ở trên sàn đó, trời ơi. Bỏ tay. Gentleman reserves. Gentleman from Texas is recognized. Yes, Mr. Speaker, I'm proud to yield 1 minute to lead Republican on the Resources Committee, Mr. Westerman. Gentleman is recognized for 1 minute. Mr. Speaker, this is the second time today I've been here speaking against highly partisan Democrat wish list bills that fall under my committee's jurisdiction but never went through a markup. This so-called rescue plan is to COVID relief what Democrat rhetoric is to actual bipartisan. Trời ơi, cái bà Pelosi đấy, mệt lắm. Cũng có thể người ta già rồi đó quý vị, nên là đầu óc người ta nó khác, nó không có bình thường. It's as germane to its stated purpose as the metal detectors outside this chamber are to our safety. This bill contains bad policy concocted through a bad process that will produce bad results. The short-term gratification of Congress spending tomorrow's lunch money
on bailout candy today will be the burden of millions of American students who are still out of school and being left behind. I encourage a no vote and an honest discussion about the real needs of America. I yield back. Gentleman yields back. Gentleman from Texas reserves. Gentleman from Massachusetts is Mr. recognized. Speaker, I continue to reserve. Gentleman reserves. Gentleman from Texas is recognized. Mr. Speaker, I'm proud to yield 30 seconds. Gentleman from Tennessee, Mr. Burchett. Gentleman Họ from nói là Tennessee họ is sẽ recognized làm for nếu 30 mà seconds. không xong có thể là đoán là đến 2 giờ sáng thì cho mà em đi ngủ. Làm sao mà chờ được. The bill we're about to vote on is the gravy train, and the final stop before it goes off the cliff is this chamber, Mr. Speaker. It costs $1.9 trillion, and only 9% goes to addressing the coronavirus. It's easy to understand why my colleagues across the aisle are so eager to vote for this massive bailout, because everything in it is for political payback. $300 billion for mismanaged governments in blue states, $100 million for a subway for Speaker Pelosi. Even Schumer gets a bridge to nowhere. There's no ways. There's way too much dadgum pork in here for special interests that have nothing to do with addressing the coronavirus. This was drafted for the politicians in D.C., not my constituents in East Tennessee. I will proudly vote no on this so-called relief package. No. Về chỗ bạn khác lên. Trời ơi. Chưa Nhữ Chi ơi, vẫn đang debate á, trong vòng 1 giờ đồng hồ từ lúc vote xong á. Chắc là phải còn bao nhiêu phút nữa không biết. Mình theo cái ông ở bên Mỹ này, ông vẫn ngồi live, thành ra mình cũng ngồi. Thank you, Mr. Speaker. I rise today in support of the American Rescue Plan. This bill contains critical support for our communities, including a provision that I fought for, an expansion of the child tax credit. The child tax credit is the largest federal investment we make in our children, but it still leaves behind 1/3 of all children who are in families who earn too little to get the full credit. Those left behind include trên thực tế là cả hai bên đều thông qua hết rồi đó. Thượng viện thông qua quýt giao không có 15 đồng minimum wage, còn hạ viện thì vừa thông qua với có 15 đồng minimum wage. Rồi chờ gửi lên thượng viện thông qua với số phiếu coi như là cái lệ thôi, chứ họ đã coi như họ xong rồi. Thì họ lại gửi quay lại cho hạ viện để hạ viện vote lại. Trên cái mục sửa đổi về cái bill của thượng viện. Chả biết hiện tại bây giờ nó là như vậy đó, nhưng mà chờ cho đến hết cái vụ hôm nay đi xem họ nói gì đã. Cứ đây. Trời, cần gì giải thích nữa, mệt quá. Thôi các bà dừng lại cho nó xong đi. Nhất với cả nâu, mệt quá. Dừng lại công bố kết quả cho nó xong. Mr. Speaker, millions of American school children will soon have missed a year of in-person instruction. Ok, cảm ơn cả We nhà may nhé. have inflicted permanent damage on some of them and on our country. The educational losses are disproportionately the fault of Democratic governors and mayors. Those are not my words, but the content of an article in the New York Times. The article goes on to say the blunt fact is that it is Democrats, including those who run the West Coast from California through Oregon to Washington State, who have presided over one of the worst blows to the education of disadvantaged Americans in history. The result, more dropouts, less literacy and numeracy, widening race gaps, and long-term harm to some of our most marginalized youth. The article continues, as many as 3 million children in the United States have missed all formal education, in-person or virtual, for almost a year. Democrat policies leaving schools closed have inflicted a pandemic of depression, anxiety, behavioral problems, drug abuse, and suicide among school-aged children. You said this bill will get children back in school, but the funds in this bill that are education-related have nothing to do with reopening schools. It leaves them closed. I hope parents of the children who are locked out of their schools are watching what you're doing. Họ trách cái tiền mà ủng hộ để mở lại school rất là ít, quý vị. Toàn là lấy những cái tiền đấy cho ra những khoản khác. Gentleman's time has expired. Gentleman from Texas reserves. Gentleman from Massachusetts is recognized. Mr. Speaker, I'd like to inquire as to whether or not the other side has additional speakers. Are they prepared to propose? Then I would certainly submit that time. Các ông bà không mệt mỏi nhở? Chả thấy mệt gì.
cả Gentleman ngày reserved, vote. gentleman from Texas is recognized. Thank you, Mr. Speaker. I yield myself as much time as I may consume. Gentleman from Texas, Mr. Brady is recognized. Americans struggling with COVID, businesses fighting to survive, seniors waiting for vaccines, millions of Americans now jobless due to lockdowns. They all deserve better than this partisan rush, special interest payoff to political friends. Less than a dime of every dollar of this bill goes to COVID vaccines Ông này ở and Texas. defeating the virus. There's next to nothing to save Main Street businesses or get America's unemployed back to work. And after spending nearly $2 trillion, the White House can't or won't tell us how many jobs this will create. History will describe this moment in a time when more than 500,000 Americans have lost their lives. Millions are jobless. Small businesses are struggling, and seniors are praying for the vaccine. House Democrats said, let's build our speaker a tunnel. Come on, man. We can do better. We can work in a bipartisan way to crush this virus and rebuild America's economy, just as we did 5 times this past year to deliver the largest relief in American history. Vote no to payoffs to political friends. I yield back. Gentleman from Texas yields back. Gentleman from Massachusetts is recognized. Thank you, Mr. Speaker. I yield myself the balance of our time. So let me begin by recognizing the extraordinary work that has gone into this legislation by the Ways and Means Committee staff, the Office of Legislative Counsel, the Joint Committee on Taxation, and many others. Morna Miller, Amy Hall, Kara Getz, Andrew Grossman, Melanie Ergren, and Alice Lynn. Trời ơi, buồn ngủ với mấy cái ông bà này quá thật. That we have. They have worked long hours under immense pressure, all while facing the same challenges of remote school, lack of child care, and concern for family members that Americans everywhere face. There are too many names to include here, but let it be known that your counsel is unparalleled and your expertise is unmatched. Mr. Speaker, tonight we recognize that 500,000 people have died. Millions have been affected by this dreadful disease. 10 million jobs that were lost. Minimum wage nếu mà include vào thì 2021 sẽ tăng lên 9,50, từ 7,25 tăng lên 9,50 và năm 2022 sẽ tăng lên hơn 11 đồng. Và cho đến 2025 là sẽ là 15 đồng. Mà cái bảng target thì rất là thấp. With this legislation, we are taking bold action, and yes, it is 2025 mới là 10 đồng thôi. For his courage and vision in helping to bring us to this moment. Yes, it will be costly, but if crushing this virus and ending the suffering that Americans are currently facing, if it's not worth this investment, then I ask, what is? Over the Speaker's rostrum, there's an extraordinary quote by a son of Massachusetts, and I think that it compels us to this moment. Mr. Webster asked, let us develop the resources of our land and call forth its powers and build up its institutions, promote all of its great interests, and see whether we also in our day and generation may not perform something worthy to be remembered. Tonight, as we vote for this legislation, we are going to achieve something that will be worthy to be remembered, and I yield back the balance of my time. All time for debate has expired. Pursuant to House Resolution 166, the previous question is ordered on the bill as amended. The question is on the engrossment and third reading of the bill. Those in favor say aye. Those opposed say no. The ayes have it, third reading. A bill to provide for reconciliation pursuant to Title II of Senate Concurrent Resolution 5. Anh chị Thành Ngô đúng rồi. Anh Quang Trần vì dân phục vụ, không quên ngày đêm khâm phục Hoa Kỳ Âu Lý. Trời ơi, bà 80 tuổi bà còn đứng cả ngày được. Mình quỵ luôn đây này. Pursuant to Clause 2B of Rule 19, the previous question is ordered on the motion to recommit. The question is on the motion. Those in favor say aye. Those opposed say no.
Cảm ơn chị Liên yêu dấu tặng em một cái like ủng hộ. Họp hành gì muộn thế hả em? Ôi chào bác Dũng Việt. Vote cái gói cứu trợ mà. Cốc cốc rồi. Không biết là có kết quả chưa. Cốc cốc rồi cả nhà ơi. Chờ xem nào. Cốc rồi. Khiếp bác Dũng Việt May Quang vào cái họ gõ búa luôn. Bắt đầu rồi, chuẩn bị rồi, nhảy rồi. À bây giờ vote lại nè. Ôi trời ơi em ngất xỉu luôn đấy. Vote cái gì đây? Trời cái gì đây? Để em dịch xem nào. Trời ơi là trời, bó tay luôn. Một buổi không biết là đập búa với cả vote bao nhiêu lần. Bây giờ họ nghỉ một chút à? Họ nghỉ tí họ làm việc tiếp ấy hả? Trời ơi. Recommit là quay lại à? Tự dưng lại khởi động để quay lại. Hiểu khởi động để quay lại là như nào đây? Trời ơi, em không hiểu luật quốc hội nhiều vụ quá nên là khó hiểu. Để em xem lại trong cái live này xem nào. Khởi động để quay lại. Trời. Để quay lại là cái gì không biết. For what purpose does the gentlewoman from New Mexico seek recognition? Thank you, Mr. Speaker. As member designated by Mr. Paul Goza. Cái đấy là cái motion thôi, không phải là cái vote đâu quý vị. Họ nghỉ một chút ạ, giải lao họ lại debate tiếp này. Nhưng mà yes on the motion to recommit. Anh chị Dương Thùy đúng rồi đó. À đâu, đây là vừa phát biểu xong vừa vote trong... Họ sẽ có 12 phút để vote cái khỉ gió này là cái gì đây không biết, để khởi động lại à? Does the gentlewoman from Indiana seek recognition? Mr. Speaker, as a member designated by Mr. Banks of Indiana, pursuant to HRES 8, I inform the House that Mr. Banks will vote yay on the motion to recommit. Bây giờ lại vote trên cái motion to recommit. As the member designated by Ms. Jackson Lee of Texas, pursuant to HRES 8, I inform the House that Ms. Jackson Lee will vote no. She will vote no on the motion to recommit. Còn vote trên motion on recommit nữa là cái... Thủ tục vậy. Mr. Speaker, as a member designated by Mr. Grijalva, pursuant to HRES 8, I inform the House that Mr. Grijalva will vote no on the motion to recommit. Ở trong đấy họ đang comment cười vỡ cả bụng, họ bảo mấy ông bà này đang ngủ gật đó quý vị ơi, có khả năng là gật gù. Chả hiểu vote cái gì. Cái take back lại, cái này là ngược lại này, cái này là vote không có. Cái này chắc phải 100% Đảng Cộng Hòa vote ngược lại, còn bên kia thì vote yay. Bây giờ Dân Chủ nay hết, xong rồi Cộng Hòa lại dê hết. Tại vì vừa rồi là vote đi thì là Dân Chủ. Sao họ lại còn vote lại cái này để làm gì nhờ, để em tìm hiểu xem. Thôi buồn ngủ, mấy ông bà comment họ đang ngủ gật để vote đó cả nhà ơi. Ở trong cái luồng like của cái anh ở bên Mỹ này đông người coi lắm quý vị ơi, mấy chục ngàn người coi á. Em
tí tin nhắn mà em cười bể bụng luôn. Chị Mai Nguyễn chờ vote xong ngủ gục. Nhưng cái này không phải đâu, cái này là cái motion to recommit đó, không phải là cái vote như lúc nãy đâu. Bác Dũng nói gì đây? Có vẻ cuộc sống nước Mỹ hiện tại nhiều nơi cũng căng ghê. Ở Mỹ căng lắm. Căng nhưng mà bác cứ nhìn mẹ con nhà Michelle thì biết. Béo tròn béo quay. Nhiều đồ ăn nhiều quá. Tiền cứu trợ thì phải trả cho những cái khoản khác, còn ăn thì vẫn phải ăn. Cứu trợ thì được cái đồng tiền cứu trợ thì cũng hơi lâu, nhưng mà thôi thà có còn hơn không. Bác ở Việt Nam đã cho được đồng nào chưa? Bên này từ đầu đến giờ nhiều vụ cứu trợ lắm rồi. Ở Việt Nam đã nhận được cứu trợ lần nào chưa nhỉ? 219 là đúng rồi, là là cái vote for yes là ở cái loạt vote vừa trước nè. Còn cái vote này là motion to commit này là em còn chưa có dịch theo tiếng Việt, thì nó là cái chuyển động để gửi lại. Chả có hiểu nổi sao nó có những cái vote như này. Cái này chắc chắn là Republican 100% yay, còn bên Dân Chủ 100% nay. Nay là no, còn yay là yes thôi quý vị. Chắc xong cái này đến cái gì nữa. Trời ơi. Đúng thật mấy cái ông bà này khỏe ghê. Ăn uống cái gì không biết. Bây giờ cái thủ tục của Hạ viện đó là thông qua, xong đưa lên Thượng viện. Thượng viện thực ra là họ thông qua với no minimum wage rồi. Thì sau khi Thượng viện họ thông qua cái no minimum wage trong cái gói cứu trợ đó. Tại vì là Thượng viện chỉ cần không có cái 15 minimum wage là 100% dân chủ thông qua mà. Thành ra là họ vừa mới đưa ra trong cái bài báo đó. Đó là vote thông qua ở Hạ viện xong thì đưa lên Thượng viện. Thượng viện coi như là xong rồi. Thì Thượng viện lại đẩy lại cái bill cho Hạ viện để Hạ viện vote lại cái bill của Thượng viện. Trời, nó lằng nhằng như vậy đó quý vị. Em chưa hiểu. Nó lằng nhằng như vậy đấy. Họ làm như này thì thị trường cổ phiếu chỉ chết. Mr. Speaker, as the member designated by Mr. Gibbs of Ohio pursuant to HRES 8, I inform the House that Mr. Gibbs will vote yes on the motion to recommit. For what purpose does the gentleman from New York seek recognition? Member designated by Chairwoman Zoe Lofgren pursuant to HRES 8, I inform the House that Chairwoman Lofgren will vote nay on the motion to recommit. For what purpose does the gentleman from Oklahoma seek recognition? Mr. Speaker, as the member designated by Representative Hearn of Oklahoma, pursuant to House Resolution 8, I inform the House that Mr. Hearn will vote yea. Mr. Speaker, as the member designated by Representative Mullen of Oklahoma, pursuant to House Resolution 8, I inform the House that Mr. Mullen will vote yea. Thank you. À, em hiểu rồi quý vị. Cái vote này á là cái vote motion to recommit, có nghĩa là ai đồng ý là quay lại đàm thảo lại cái gói cứu trợ này rồi mới đưa vào vote lại. Còn ai không đồng ý thì hoàn toàn Cộng hòa đồng ý là quay trở lại để mà làm lại cái gói này, chứ không đồng ý trên cái gói này. Còn Dân Chủ là họ 100% trả lời no cho quý vị xem. Tại vì cái chuyển động để gửi lại có nghĩa là sẽ không đồng ý thông qua cái gói cứu trợ này và sẽ quay ngược lại để mà đàm phán lại và vote lại đó quý vị. Đó thì Cộng hòa họ đồng ý làm cái việc này, nhưng mà Dân Chủ thì không. Đó, bây giờ em vào em coi lại cái tiêu đề của cái vote này thì em hiểu được rồi này. Trời ơi, lằng nhằng quá. For what purpose does the gentleman from Missouri seek recognition?
Mr. Speaker, as the member designated by Mr. Alcee Hastings pursuant to HRES 8, I inform the House that Mr. Hastings will vote no on the motion to recommit. Trời ơi. Ôi, có một dân chủ kìa. Chắc là nãy 219 còn sót một dân chủ muốn lôi quay lại đó quý vị ơi. Một dân chủ dây rồi kìa. Còn lại 46 Cộng Hòa yes rồi. Dây rồi. Trời ơi, bó tay. Oh my God. From Tennessee seek recognition. Mr. Speaker, as the member designated by Mr. Desjardins of Tennessee, pursuant to House Res 8. Trời ơi, Việt Nam cứu trợ quanh năm hả? Thế bác được bao nhiêu tiền? Mùa dịch bác được bao nhiêu tiền? Từ đầu mùa dịch đến giờ được đồng nào chưa? As the member designated by Mr. Palazzo of Mississippi, pursuant to Anh chị Thanh Ngô, chú ba già lắm. Lòng bồng. Chị Đại Nguyễn yêu dấu, cảm ơn chị yêu. Chị Thủy Chỉnh, cảm ơn chị yêu dấu. Ồ, sao có 2 dân chủ say yeah rồi kìa quý vị. For what purpose does the gentleman from Ohio seek recognition? Mr. Speaker, as a member designated by Mr. Amade pursuant to House Resolution 8, I inform the House that Mr. Amade will vote yay on the motion to recommit. 2 dân chủ muốn sửa đổi lại nha. 2 dân chủ là 2 ông bà nào đó. Cộng Hòa chắc 100% là họ muốn cái bill này quay lại sửa đổi rồi mới đi vào vote. Còn dân chủ thì vẫn muốn đưa ra để vote luôn. Yay là no là nay là no á, là không, vote không á. Đây là cái vote mà ai đồng ý mà muốn cái gói này không có thông qua giống như cái vote vừa rồi, mà muốn nó quay trở lại để sửa đổi rồi mới đưa vào vote. Đó. Thì Cộng Hòa chắc chắn 100% là họ đồng ý mang lại cái bill này quay lại để sửa đổi rồi mới vote rồi. Còn dân chủ có 2 người đồng ý rồi kìa quý vị. Anh Hùng Nguyễn, tình hình này chắc là đến hết Tết ta rồi, đến Tết Tây vui cho Thượng viện và Hạ viện. Trời ơi. I inform the House that Congressmember Napolitano will also vote no on the motion to recommit. Purpose does the gentleman from Connecticut seek recognition? Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, as the member designated by Mr. Jim Himes of Connecticut pursuant to HRES 8, I inform the House that Mr. Himes will vote no on the motion to recommit. Does the gentleman from Utah seek recognition? Mr. Speaker, as a member designee for Trời, hồi hộp Mr. quá. Stewart, Utah pursuant to HRES 8, I inform the House that Mr. Stewart will vote yay on the motion to recommit. For what purpose does the gentleman from California seek recognition? Mr. Speaker, is the member designated by Mr. Ruiz Asia yêu dấu. House Resolution 8, I inform the House that Mr. Ruiz will vote no on the motion to recommit. Asia này. Ồ, sao Democrat vừa rồi có hai vote đúng không quý vị? Lại rút lại rồi à? Ồ, bó tay luôn. Vừa rồi em rõ ràng em nhìn thấy 2 người vote đây lại rút lại rồi. Mr. Speaker, as the member designated by Ms. Washington Schultz, pursuant to HRES 8, I inform the House that Ms. Washington Schultz will vote nay on the motion to recommit. Yep. Haven't yet, but...
Purpose does the gentleman from North Carolina seek recognition? Mr. Speaker, as a member designated by Mr. Budd of North Carolina pursuant to HRes 8, I inform the House that Mr. Budd will vote aye on the motion to recommit. Further, Mr. Speaker, as a member designated by Mr. Cawthorn of North Carolina pursuant to HRes 8, I inform the House that Mr. Cawthorn will vote aye on the motion to recommit. Further, as the member designated by Ms. Bovert of Colorado, pursuant to HRes 8, I inform the House that Ms. Bovert will vote aye on the motion to recommit. HCI còn đó, đợt này đợt mới đó, lại có đó. Em làm lại từ đầu đi. Mà ID được chưa? ID phải ấy thì mới làm được nha. Đúng rồi, anh chị Hoàng Trâm, chính phủ quá rảnh luôn, làm cả tối đến sáng luôn. Bây giờ là mấy giờ ở bên giờ Eastern rồi đó quý vị. Bây giờ là chắc là phải 1 giờ sáng rồi còn gì nữa. Gần 1 giờ rồi. 7772 rồi. Trời ơi. For what purpose does the gentleman from California seek recognition? As a member designated by Mr. Vicente Gonzalez pursuant to HRes 8, I inform the House that Mr. Vicente Gonzalez will vote no on the motion to recommit. As a member designated by Mr. Carnos pursuant to HRes 8, I inform the House that Mr. Carnos will vote no on the motion to recommit. As a member designated by Mr. Vela pursuant to HRes 8, I inform the House that Mr. Vela will vote no on the Chắc motion xong cái này là ok đó. Purpose does the gentlewoman from Washington seek recognition? Có một người dân chủ vote xong lại rút lại, bó tay luôn. Pursuant to House Resolution 8, I inform the House that Mrs. McMorris Rogers will vote yay on the motion to recommit. Làm người ta làm như trò đùa. Ôi 12 giờ 10. Cảm ơn anh Thanh Ngô ạ. Representative Roybal Allard pursuant to HRes 8, I inform the House that Representative Roybal Allard will vote no on the motion to recommit. Oh my god. Quốc hội mà làm ăn như trò đùa ấy. Vote một cái xong tự dưng lại rút lại, buồn cười quá. Dân chủ vừa vote một cái giây á quý vị, là 2 cái, quý vị có nhìn rõ không? Em nhìn thấy 2 nha. Bây giờ họ rút lại còn 1 kìa. Trời ơi. Đúng là như trò đùa. Does the gentleman from Florida seek recognition? Mr. Speaker, as a member designated by Mr. Gates of Florida pursuant to HRes 8, đang hỏi tiền trên TV. Em hỏi bác Dũng Việt, bác ấy chạy mất rồi. Hỏi bác được bao nhiêu tiền từ đầu đến giờ chưa thấy gì. Vẫn like an yêu dấu ơi. Giờ mới nhìn thấy cái gậy xanh ở Mỹ nè. Chờ mãi không có cái gậy xanh nào ở Mỹ qua cả. Anh Quang Trần vì nhân dân quên mình. Vì nhân dân quên mình. Trời ơi. Ôi 1 giờ hơn rồi đó ạ. 10 giờ này, 11 giờ, 12 giờ. Đúng rồi, 1 giờ hơn ở bên Eastern rồi. Cảm ơn anh chị Cường Lê. Cô Khánh nè. Anh cô Khánh ở chỗ con vẫn có sớm mà cô Khánh ơi. Anh Hùng Nguyễn. Chắc Vanessa cung cấp sâm Hàn Quốc cho Hạ Viện. Em có sâm em đã tự cung cấp cho em rồi, cần gì phải cung cấp cho ai đâu. Sâm kể ở Hàn Quốc là có sâm đó, ở Mỹ em chả biết mua ở đâu. Trời ơi, bó tay. 1 giờ hơn sáng mà họ còn làm việc. Trên gói cứu trợ nha quý vị nha, chứ không phải là vote bầu cử nó khác. Cái này chỉ là gói cứu trợ thôi đó. Mấy người Đảng Dân Chủ họ đang rảnh quá lên đem ra vote hoài. Ôi anh trai Ken. Cảm ơn anh trai yêu dấu. Đúng rồi, rảnh quá. Làm gì có, đến lượt mình chắc là loạn. Bác Dũng tưởng cũng được hỗ trợ chứ. Đến lượt mình chắc loạn. Hôm nào hướng dẫn bà con khai thuế website free của chính phủ đi Vanessa. Tiết kiệm tiền trong thời gian Covid. Anh Hoàng Trâm ơi, hôm trước em có gửi cái link đó. Thôi được rồi, để em xem em có thời gian không thì em sẽ chia sẻ ngày mai xem có thời gian không. Không là hết mùa thuế đến nơi rồi.
Cứ để họ họp tới ngày mai cũng được. Anh Thảo Ngân Nguyễn muốn hạ viện mà đi về đem mắm kho vô ăn xong rồi đám đông giải tán. Mắm tôm á, An ơi, mắm tôm cơ. Cái mắm tôm em có ăn bao giờ chưa? Ở ngoài Bắc hay ăn mắm tôm á. Minnesota là 12 giờ 10 Vanessa hunting vote cho thành người. Nó cảm ơn anh chị Nguyên Vũ rất là nhiều. Mình nghèo nhưng không ai biết. Bác Dũng bảo nghèo ở Việt Nam bác ấy nghèo nhưng mà không có ai biết để hỗ trợ bác ấy để bác ấy được tiền. Ở Mỹ nghèo là ở trong danh sách họ có biết à, chứ ở Việt Nam đúng là nghèo mà không ai biết thật đó. Họ cũng đang bảo Việt Nam nên để cái sử dụng cái credit đó để đánh giá được người, rồi thì để cập nhật được luôn cả số an sinh xã hội đó, cái số ở Việt Nam gọi là chứng minh thư đó. Thì sẽ không bỏ sót được ai nghèo biết ngay, làm giống như ở Mỹ đó, nhưng chắc khó. Cái vote để mà yêu cầu cái này quay lại á, thì họ nói là cho dù có thông qua không ảnh hưởng gì đến cái kết quả của cái vote tại Hạ viện đâu quý vị ơi. Thành ra cái vote này em nghĩ thế thì nó cũng có cái quan trọng gì đâu mà họ vote làm gì cho nó mất thời gian ra. Đây này, trong cái vote này nó là cái mục của bà Pelosi đó, ở trong cái đường link của bà Pelosi á, Nancy Pelosi House Speaker á, là nó nằm ở trong cái mục đó của bà đưa ra luôn nha. Bà đưa ra trong cái chương trình này đó là vote chuyển động để gửi lại, là có nghĩa là sẽ gửi lại cái hướng dẫn của cái tấm bill và đề nghị gửi lại được thông qua để sửa đổi. Rồi cái gì lằng nhằng quá, em đọc mà em cũng chả có hiểu cái mô tê gì, nhưng đại khái là cho dù nó thông qua hay nó không thông qua thì cũng không ảnh hưởng đến cái, họ nói là hướng dẫn không được gửi lại cho ủy ban nếu như đề xuất được thông qua, dự luật sẽ được toàn quyền ở Hạ viện biểu quyết ngay lập tức, và một đề nghị gửi lại dự luật hoặc nghị quyết chỉ có thể bao gồm hướng dẫn dưới dạng báo cáo sửa đổi mà thôi, và sẽ được sửa đổi ngay trở lại ngay lập tức chứ không có mất thời gian đó. Thế thì họ vote làm gì, nó chỉ là cái thủ tục thôi đó quý vị. Thế mà họ cũng lôi ra họ vote, trời ơi. Phán quyết chính thức của chủ tịch dưới sự chủ tịch thượng viện, chủ tịch hạ viện là bà Pelosi đó. Cái này chắc của bà ấy mọc ra sao ấy, em cũng chả biết. Em đọc mà em thấy nó lằng nhằng quá. Nó có cái công văn đó quý vị, vừa mới đưa ra ngày 23 tháng 1. À đâu, cái này đưa ra từ cũ rồi, từ lâu lắm rồi. Nó là cái thể lệ của cái cuộc vote đó quý vị. Ôi, anh chị Lý Long ở Oklahoma vẫn còn ủng hộ em, cảm ơn anh chị này. Anh David, cảm ơn anh chị David. An nói là hoặc là ai ăn hột mít. Rồi An em hết trò rồi ngồi ra nghĩ. An vào đấy đi An ơi. Nhảy vào đi. Chắc thế nào anh chị Dương Thùy Dân Chủ cũng thắng cho mà coi. Mà em thấy cái này thắng thua nó đâu có quan trọng đâu, nó không ảnh hưởng đến, em thấy họ nói vậy mà. Thì không hiểu họ vote để làm gì, nó là cái thủ tục thôi sao. Trời ơi. Vẫn còn, bên Dân Chủ vẫn còn 127 cái vote nữa, đã vote đâu. Toàn Cộng Hòa vote trước thôi. Mr. Speaker, as a member designated by Mr. Calvert pursuant to HRes 8, I inform the House that Mr. Calvert will vote yay on the motion to recommit. And as a member designated by Mr. Nunes of California pursuant to HRes 8, I inform the House that Mr. Nunes will also vote yay on the motion to recommit. Cộng Hòa chắc 100% dây hết rồi. Nhưng mà công nhận là họ làm bộ hơi bị giỏi luôn An. Họ làm việc hăng say, mọi người nhìn vào thấy choáng luôn. Anh chị Dương Thùy đấy, em cũng mê mấy ông bà này rồi. Quang Trần mùa thế năm nay giống như mùa hoa phượng đỏ quê em đó. Anh Quang Trần yêu dấu.
will vote no on the motion to recommit. Chị Tuyết đúng rồi, chị cũng thấy được 2 mà rút lại 1 đó. Bó tay luôn nhở. Nghe cũng buồn cười. Anh Thanh Ngô nói là đem đầu heo. Trời ơi, ném nhà bà ấy mà bà có sợ đâu. Bà ấy gấm còn đầy vụ á, chắc là họ còn không có đăng ấy chứ. Đấy, sắp xong rồi đó Nhữ Chi ơi. Họ nói là chắc khoảng độ 2 giờ sáng. Thì bây giờ 1 giờ bao nhiêu rồi, là căng nhất là đến 2 giờ sáng thôi. Thì bây giờ là 1 giờ bao nhiêu rồi đó Nhữ Chi. Anh Hùng nói là bà ngoại muốn là toàn quyền quyết định vận mệnh đất nước Mỹ. Nhiều bài báo họ cũng đưa ra đó. Họ nói là bà đứng đằng sau giật dây. Em còn chưa tắm nè chị Loan Dương ơi. Tí nữa hai mẹ con em vào bồn nằm xong tắm xong thỏa chán chê rồi mới đi ngủ. Hôm nay tại thứ 6 đó chứ không bình thường là giờ này tắm rồi nè. Giờ này 10 giờ hơn. Chắc là 11 giờ em tắm. Bình thường là có cuối tuần là 12 giờ em mới đi tắm nè. 12 giờ mới đi ngâm bồn. Cả nhà nhớ like share không quên nha. Cảm ơn bác Dũng nhắc. Trời ơi. Bác Dũng ở Việt Nam tình hình nào rồi, dịch bệnh nào rồi? Rồi mấy hôm nay bận quá không gọi điện. An nói là họ làm gì bầu cử 2020 tới nè chị, họ sợ mất hạ viện nên là Cộng hòa họ làm cho người dân Mỹ thấy họ không care cho người dân Mỹ đâu. Đấy, tắm đêm không tốt đó chị Loan Dương ơi, em cũng biết vậy đó mà sao em quen xứ rồi, em theo thành thói quen rồi nè. Chả bao giờ em tắm sớm, ngày nào cũng phải 10 giờ đổ ra. Anh Hùng Nguyễn vậy sao nào hạ viện nghe. Hạ viện nghe bốc mùi luôn. Ôi rồi. For what purpose does the gentlewoman from California seek recognition? Mr. Speaker, as a member designated by Mr. Desagnes, Bà này trông cũng như ngủ gật. Bà này nhìn mắt dim. I inform the House that Mr. Desagnes will vote no on the motion to recommit. Chắc dân chủ rồi, vote no là chỉ là dân chủ thôi. Cộng hòa 100% vote yay, còn dân chủ 100% vote no. Xem cái like của ông ở bên Mỹ cười vỡ bụng á quý vị ơi. Mấy người họ xem cái like của ông ấy, họ bảo họ ngủ gật xong họ giật mình mở mắt ra thấy Quốc hội vẫn đang làm việc. Anh nghỉ hết tháng 2 mới đi làm, sang tuần mới đi làm rồi. Nghỉ hết tháng 2 ạ. Vâng. Thế cho nó an toàn được. Chị Yến Nguyễn, khuya rồi cho bé đi ngủ em ơi, sáng mai dậy có kết quả ngay. Tại em cũng hóng đó, sắp xong rồi đó, em hóng nốt nè. An nói là với lại thế vì ghế của ông Nelson ở Cali nữa, ông ấy được thì cô bây giờ gần 2 triệu người rồi. Đúng rồi, gần 2 triệu người rồi đó. Phố Bonsa Cali, cảm ơn anh phố Bonsa Cali ạ. Chị Loan Nguyễn yêu dấu anh phố Bonsa Cali. Nhìn cái tên cứ tưởng anh Lân mà anh vào kênh của em chắc em ngất xỉu luôn. For what purpose does the gentlewoman from New York seek recognition? Mr. Speaker, as the member designated by Mr. Deutsch pursuant to H-Res 8, I inform the House that Mr. Deutsch will vote no on the motion to recommit. Ôi em còn like. Thú còn like đó anh trai. Trời ơi. Đây nốt. Cái này là để vote ai đồng ý. Đấy, dân chủ có 2 người rồi kìa, 2 vote rồi kìa. Ai đồng ý đưa cái bill này quay lại sửa đổi xong rồi mới đưa vào vote. Thế nhưng mà cũng không có thời gian để mà sửa đổi đâu. Họ nói là đồng ý thì họ chỉ là cái thủ tục thôi, xong quay lại sửa đổi thì trong vòng tích tắc thôi, xong họ lại quay lại họ vote tiếp cái gì đó. Còn cái vote đi là lúc nãy đã có kết quả xong rồi.
Bây giờ là cái thủ tục theo cái những cái cuộc vote đó. Trời ơi, cái này em cũng chưa có đọc kỹ lắm, chỉ biết là đây là cái vote motion to recommit, có nghĩa là ai đồng ý để cái bill này quay lại để mà gửi lại để sửa đổi xong rồi mới đưa vào vote lại. For what purpose does the gentlewoman from Virginia seek recognition? Trời ơi An, chị giật hết cả mình An ơi. Chắc không phải đâu, phố Bonsa thì chỉ có chữ phố Bonsa không thôi à. Kênh của người ta 1 triệu mấy view, người ta vào kênh của mình làm gì An? Trời ơi, nghĩ sao vậy? Hỏi anh là biết ngay mà. Does the gentlewoman from Illinois seek recognition? As the member designated by Mr. Rush pursuant to HRES 8, I inform the House that Mr. Rush will vote no on the motion to recommit. Ôi, cố chờ xem nào, sắp xong rồi. Họ nói là cùng lắm đến 2 giờ sáng đó quý vị. Cùng lắm thì 2 giờ sáng, bây giờ đã là 1 rưỡi sáng rồi. Giờ Cali thì nó mới có 10 rưỡi thôi. Ngồi đây chắc ngủ gật luôn. Kênh của cái anh For người what purpose does the gentlewoman from Connecticut seek recognition? As the member designated by Ms. Wilson pursuant to HRES 8, Ủa Houston bên chị Yến là 12 rưỡi rồi kìa. Chị Yến ơi vẫn chưa ngủ. Hello lão đại yêu dấu. Lão đại vào đây xem Mỹ hỏi đang vote gói cứu trợ nè. Làm việc đến 2 giờ sáng luôn nha. Thấy nước Mỹ làm việc chăm chỉ chưa? Chị Thủy Trịnh 2 kênh khác nhau mà. Em nghĩ chắc kênh đấy không phải kênh của cái anh phố Bonsa đâu. Khác nhau đó, vâng. Chị Trang Trần yêu dấu like cho em, đúng rồi chị yêu. Cảm ơn chị yêu nè, cả nhà like cho em. Ôi bên Houston là bên Texas đó đúng không ạ? Anh Quang Trần. Anh Quang Trần ở Cali hay ở đâu ạ? Chắc Cali đúng không? Bây giờ giờ này chỉ có lợi cho những người ở Cali thôi, chứ ở những tiểu bang khác buồn ngủ lắm rồi. Đó, bây giờ hỏi vote xem là ai đồng ý lôi cái gói cứu trợ này quay lại để sửa đổi rồi mới đưa vào vote tiếp đó. Thì Cộng Hòa đồng ý 139 vote rồi. Dân Chủ vừa 2 vote giờ lại dụng 1 vote rồi nè. Buồn cười không? Chị Yến bên em mới có 10 giờ 25. Đúng rồi. Bên mình mới có 10 giờ 25 thôi. Vẫn sớm. Hôm nay thứ 6 nữa thành ra là ngủ muộn. Trời ơi, giờ này mà ăn vẫn còn ăn đó An. Chị vừa mới ăn tối xong nè. Giờ này còn ăn gì nữa? Lão đại tình hình dịch bệnh ở trong Sài Gòn hết không lão đại ơi? Ok chưa? Chắc ok rồi đúng không? Phố Bonsa không phải ông đấy đâu. Chắc là bạn khác á. Bác Dũng bảo phố Bonsa. Mình cũng phố Bonsa nhưng mình là phố Bonsa Cali. Thì chú Lân kia cũng phố Bonsa Cali đó. Anh phố Bonsa nhưng mà là Cali. Không có chữ Cali nhưng mà là ở Cali thôi. Mr. Speaker, as the member designated by Mr. Brown of Maryland pursuant to House Resolution 8, I inform the House that Mr. Brown will Ôi ổn được là ok rồi. Ở Việt Nam thấy nhanh ổn lắm. Cứ bùng lên cái lại ổn ngay á. Chứ ở bên Mỹ tại vì là nó rộng mà nó tự do nữa. Dân số cũng đông nữa. Một tiểu bang Cali không đã 40 mấy triệu người rồi. Ok Cali ạ. Chị Kim Anh ơi, em mới có 10 rưỡi thôi, em còn ngồi. Lúc này em mới live buổi tối này, em toàn live ban ngày thôi. Hôm nay em mới live cái giờ này. Hôm nay ông xã em dễ tính á, thành ra em live được, chứ ông khó tính chắc là. Chị Trang Trần ơi, nó còn ngủ sau em à. Có bao giờ ngủ trước em đâu. Em toàn ngủ trước con em á. Em mệt quá em lăn ra em ngủ mà nó còn hát hò chán chê trên giường, nó không ngủ đâu. Rồi nó ngủ lúc nào em còn không biết. Mẹ mệt quá lăn ra ngủ trước cả con. Đúng rồi, vừa 2 xong lại xuống còn 1. Như trò đùa ấy. Nghe nó buồn cười. Ôi Dân Chủ bây giờ lại 148 lại cộng một cái của bên Cộng Hòa kìa, buồn cười chưa? Cộng Hòa lúc nãy 100% mà bây giờ tự dưng có một cái vote nay kìa. Chả hiểu nổi luôn. Nghe nói Việt Nam mới mua vaccine của Nhật đấy hả? Hay của đâu? 1176.
liều đã chuyển về sân bay Tân Nhất. Mua vaccine rồi ấy hả? Chị cũng nghe nói đặt từ đợt nào rồi cơ. Đặt thì đặt lâu rồi đó, nhưng mà không biết là mua đã chuyển về chưa, thì hôm nay chưa có vào xem tin tức nè. Hôm nay nhiều tin tức lắm mà không có vào xem được, tại vì hôm nay thứ Sáu bận. Lão đại nói là ngoài cộng đồng nhà nước kiểm soát tốt nên không bị lây nhiễm nhiều. Đúng rồi, chị thấy đeo khẩu trang không có đeo. Cái ông ở xóm nhà chị, trời ơi, ở Việt Nam mình phạt gần 2 triệu là họ sợ hết hồn luôn đó. Ông ấy ông gì đó, bác Dũng còn ở đây không? Không đeo khẩu trang bị phạt 1 triệu bao nhiêu, 1,7 triệu hay 1,8 triệu gì đó, sợ. Là họ sợ hết hồn luôn nè. Mua vaccine của anh chuyển về rồi chị. Cộng hòa bất nhất thua dân chủ. Chị An nói đúng. Đấy, Cộng hòa cho dù lúc đầu có chiếm Thủy Trần, đúng rồi, An nói đúng. Bây giờ lại tụt xuống rồi. Bây giờ còn có 152 nè. Việt Nam sẽ tiêm vaccine cho cả nước. Nhưng mà họ có tiêm hay không ấy chứ bác Dũng? Bắt tiêm ấy hả? Hay là tự nguyện? Ở bên này họ còn không có tiêm cơ. Họ không tiêm ấy chứ có phải là được tiêm đâu. Nhiều người họ không có tiêm nè. Bây giờ em còn đang định không tiêm này, tại vì em cũng sợ là mình bị cái bệnh dị ứng nổi mề đay, bị ngứa. Sợ tiêm vào nó có sao không? Sợ bị dị ứng. Lão đại. Đúng rồi, ở Việt Nam tại vì nó cũng ít người nữa và nó nhỏ nữa, thành ra họ cũng dễ điều khiển. Chứ ở Mỹ rộng lớn như vậy, đông người như vậy, lại toàn mỗi nước một cái TRợ nên nó cũng khó điều khiển hơn. Chị Trang Trần nói là Việt Nam mua vaccine của Nam Hàn, là Hàn Quốc đó hả chị? Nam hay là Bắc ạ? Nam Hàn là Hàn Quốc, Bắc Hàn là Triều Tiên. Quán cà phê karaoke đang đóng cửa. Hàng quán vỉa hè. Ôi đóng hết à? Họ cấm đóng ấy hả? Họ cấm không cho mở đó à bác Dũng? Anh Sang Phạm giờ mùa thu, mẹ du con ngủ. Con không ngủ, mẹ ngủ trước con, gió mùa thu. Đúng rồi đó ạ. Anh chị Sang Phạm nói chuẩn luôn. Em toàn ngủ trước con em thôi. Trời ơi, buồn ngủ chết đi được mà nó cứ hát hò. Đấy, nó đang hát ở trên nhà kìa. Nhưng mà ở bên này có những ca tiêm bị dị ứng dẫn đến tử vong đó lão đại, thành ra chị sợ lắm. Chị sợ bị dị ứng. Người nào bình thường thì nên tiêm không sao, nhưng mà mình bị dị ứng nên mình sợ. Hát du mẹ nó ngủ đó. Chị Hương lên. Nếu Việt Nam mà cho người dân tiêm free thì dân nên tiêm, chứ tiêm vaccine mà bắt dân trả tiền thì họ không có khả năng để tiêm vaccine, tội nghiệp họ. Không biết Việt Nam có tiêm free không? Bác Dũng ơi, Việt Nam có tiêm free không? Đóng cấm hết, nhưng mà bác đặc cách hiện giờ đang ngồi cà phê. Ngồi trộm hả? Trời ơi, ngồi cà phê cẩn thận nó tóm cho phát thì chết. Họ bắt đóng cửa mà vẫn mở là họ bắt đó. Sao em không dạy con em nói tiếng Việt? Anh Hoàng Nguyễn cũng có lúc em dạy con em tiếng Việt đó. Em cũng có dự định là cho về Việt Nam một năm, khoảng độ mùa hè, khoảng độ mấy tháng cho về để học thì nó nhanh hơn. Nó chỉ tiếp xúc với người Việt Âu lì thôi, nó nhanh hơn vì cái độ tuổi 3-4 tuổi đang tập nói. And as the member designated for Ms. Kelly pursuant to HRES 8, I inform the House Anh Quang Trần ở Mỹ, chồng Hàn, trưởng bắt quỳ gối, phụ nữ là số 1, ok. Trời, ai chẳng biết ở Mỹ phụ nữ là số 1, nhưng mà ông nhà em sợ ông ấy lắm đó anh Quang Trần ơi. Trong nhà ông ấy là số 1 kìa. Lão đại Việt Nam tiêm, nhà nước hỗ trợ hết đó chị. Ồ thế thì cũng giống ở bên Mỹ rồi, cũng vậy thôi, cũng được nhà nước hỗ trợ free hết. Anh Hoàng Nguyễn nói Việt Nam làm gì tiêm free. Đấy, đang có cả Việt Nam, có cả Mỹ nè, mọi người đấu tranh nhau đi xem nào. Tiêm free một số ưu tiên trước, ưu tiên tuyến đầu rồi đến dân.
vào một số và cho ai cần muốn tiêm ngay. Đấy, ai cần muốn tiêm ngay phải mất tiền kia kìa. Em đoán 100% ở Việt Nam kiểu gì mà chả phải mất tiền, chứ làm gì có cái chuyện free 100%. Chỉ ưu tiên những người nào được free thôi. Còn ai cần muốn tiêm ngay thì họ còn có cái cửa trả tiền để những nhà giàu đó là kiểu gì chả bỏ tiền ra để mua để tiêm. Chứ ở Mỹ này á, có tiền mà muốn được tiêm trước cũng không có tiêm được nha. Có mà bỏ cả tỷ ra mà người ta cũng không có tiêm cho thì cũng không có làm gì được. Đồng tiền ở đây nó không giống như đồng tiền ở Việt Nam. Ở Việt Nam á, những nhà giàu á, giống như bác Dũng vừa nói đó, ai mà muốn được tiêm trước thì bỏ tiền ra mua là được tiêm. Thế còn ở Mỹ còn lâu nha. Ở Mỹ thì phải lần lượt thứ tự. Họ đã đưa ra những ai nằm vào trong cái chương trình nào tiêm là tiêm, và không có mất tiền là không mất tiền. Chứ đừng nghĩ là mình là vua, mình có tiền mình bỏ ra mình mua trước thì được tiêm trước. Ở Việt Nam thì đấy, như bác Dũng nói là có tiền mua trước là được tiêm trước đó. Anh chị Thảo Ngân Nguyễn cũng sợ mà tiêm lắm. Em bị dị ứng đó nên em sợ đó. Nhưng đa số em thấy tiêm Pfizer không bị dị ứng đó chị. Và thứ hai Johnson. Chị thích Johnson hơn. Nếu mà chị tiêm thì chị sẽ tiêm Johnson, tại vì chị sợ tiêm nhiều lần lắm. Chị sẽ chọn Johnson. Chị Vân nên đi gặp bác sĩ gia đình nói cho họ biết chị muốn tiêm vaccine mà bị dị ứng. Coi bác sĩ nói sao. Chắc chắn là phải đi gặp bác sĩ của chị để hỏi á. Ôi rồi ôi. Đấy, vote cái này mà dân chủ cũng thắng luôn rồi còn nói gì. Đây này, vote gửi lại check để sửa đổi lại mà dân chủ cũng thắng rồi. 200. Chắc là tí nữa dân chủ vote hết thôi. Dân chủ mà vote hết, Cộng hòa vote hết nữa thì coi như là dân chủ thắng. Dân chủ nhiều số vote hơn. Ôi, bó tay. Thôi anh Quang Trần ơi, em sợ lắm. Việt Nam mua Johnson rồi đó. Đúng rồi, Johnson Việt Nam phải mua. Tại vì sao? Tại vì nó cái khí hậu nhiệt đới á, nó để được ở trong tủ lạnh, nhiệt độ thường ở tủ lạnh, chứ nó không bắt buộc vận chuyển với cái nhiệt độ đặc biệt của Pfizer. Pfizer với Moderna là ở Việt Nam chắc không dùng được đâu, khó lắm. Tại vì vận chuyển cần phải có special freezer, cái tủ lạnh đặc biệt á. Nhiệt độ thấp thì mới giữ được. Mà ở Việt Nam mình thời tiết không giữ được. Với Pfizer với Moderna nó mắc nữa. Johnson nó rất là rẻ hơn rất là nhiều. Johnson nó có nhiều cái ưu điểm cho những nước nghèo mà. Những nước mà đang phát triển này, rồi thì những nước nghèo này. Như Việt Nam mình rồi những nước nghèo nữa. Em mới ngủ dậy mà chưa có kết quả luôn à. Peter Win ơi, chị đang đau lưng ơi là đau lưng nè mà chị vẫn ngồi đây. Mấy ông bà này khỏe thật đó, chả mệt mỏi gì cả. Cô Khánh yêu dấu, cô tiêm đâu cô thấy có người tiêm xong bị chết cô sợ. Cô còn nghe nói Trung Quốc lấy nước biển là thuốc giả. Ôi dồi ôi, cô Khánh nói con nghe còn thấy ghê. Gì chứ Trung Quốc chả gì họ không dám làm. Cứ đây. Yên tâm. Anh Hùng Nguyễn, anh bạn Hoàng Nguyễn nói đúng đó. Thế đó